Giữa trời đêm đầy ánh sao, người chị gái tát cô gái em mình thật mạnh vì lầm tưởng rằng em gái mình không có liêm sỉ. Vì cho rằng cô em gái đang cặp bồ cặp bịch với người đàn ông đã có vợ. Nhưng sự việc không phải như vậy, người em gái thật sự đang thầm thương trộm nhớ người con trai của kẻ thù. Mà người con trai ấy chính là con của Tiểu Tam, kẻ mà đã trắng trợn cặp với bố mình khiến ông ấy bỏ rơi cả ba chị em. Cô gái này với một bộ váy quyến rũ đầy phá cách đi tới một tang lễ. Sự dị biệt của cô khiến cho hết thảy tất cả mọi người đều trầm trồ. Ai mà ngờ rằng người đàn ông ở trong di ảnh kia lại chính là bố của cô ấy. Cứ thế với sự ố dề của mình, cô thản nhiên ngồi ăn ngấu nghiến mặc cho sự gièm pha đàm tiếu qua loa linh tinh từ những người thân. Ai cũng ghét cô, ra mặt chỉ trích cô vô giáo dục. Thấy bọn người này cứ luyên thuyên, cô gái liền thẳng thừng hỏi một bà cô gần đó có chịu trả tiền mẹ cô không. Chỉ một câu duy nhất đó đã khiến bà cô phải ngậm miệng lại. Cô ấy căn bản chỉ muốn đến đây ăn uống no say mà không cần quan tâm tới thiên hạ. Cuối cùng mẹ kế của cô ấy không nhịn nổi nữa, bà ta ôm một bụng tức giận đi đến nhắc nhở cô. Nếu gây đủ chuyện rồi thì mau cút xéo, nhưng cô đây liêm sỉ căn bản giờ không còn nữa. Cứ thế cô ấy thẳng thừng đứng dậy lớn tiếng gọi bà ta là vợ bé của bố. Giật tít cho mọi người trầm trồ là người này là bạn học cấp 3 của mẹ cô. Nếu nói mất mặt vậy chắc chắn Hija sẽ mất mặt hơn, trước kia vì Hija mà bố Uju đã bỏ rơi vợ con. Đã vậy còn về gia đình làm một trận linh đình lấy hết đi những vật phẩm giá trị. Mẹ cô ấy lúc đó tức giận tột cùng chỉ biết ném chậu cây để dằn mặt. Nhưng dù thế thì bà ấy cũng đành lực bất đồng tâm. Khi bố đưa bà mẹ kế tên Hija kia đi đã đụng mặt Uju ở cửa. Cả hai dừng khoảng chừng là 5 giây rồi thì bố cô cũng tuyệt tình cùng bà vợ bé tay trong tay lướt qua nhau. Uju đáng thương đến nỗi tay của cô còn đang bị thương chưa lành lặn. Cũng là vì trước đó cô đã thấy bố cô gian gian díu díu mập mờ với bạn của mẹ, nên đã dùng hết sức bình sinh lao ra cản xe người bố lại, cứ thế khiến bản thân mình bị thương. Trở lại thực tại, khi thấy con của nhân tình Uju đến gây chuyện, bà Hija giận run người giơ tay lên muốn tát cô. Nhưng bản thân cũng biết nhục mà không dám làm ố dề mọi chuyện lên. Cố gắng nhét các thức ăn vào miệng, để rồi Uju lặng lẽ vào nhà vệ sinh nôn hết những thứ đó ra. Khi ra ngoài cô nghe thấy mấy bà cô nhà nội lắm mồm, bàn tán rất xôn xao về gia đình mình trước cửa nhà vệ sinh. Họ cùng nhau đồn rằng bố cô vừa ra đi thì Hija đã bán đi căn nhà đứng tên ông. Và có lẽ đó là lý do cô gái bất hạnh này đến đây để gây sự. Uju lúc này mới tá hỏa nhận ra điều chẳng lành. Ngay lúc chưa kịp định hình lại tình huống thì em trai gọi điện đến. Cậu nói đột nhiên có rất nhiều người xông vào nhà yêu cầu ba chị em họ mau chóng chuyển đi. Uju vốn cho rằng hôm nay có thể khiến Hija mất mặt, ai có mà dè vẫn bị bà mẹ kế thối tha này đi trước một bước. Căn nhà Hija bán chính là căn nhà ba chị em Uju đã ở suốt 20 năm qua. Bà ta còn đanh đá cảnh cáo Uju sau khi tang lễ kết thúc, ba chị em họ bắt buộc phải chuyển đi vào tuần sau. Nếu không bà ta sẽ gọi cả cảnh sát đến. Nói ra thì ba chị em Uju cũng là người số khổ, cả ba nương tựa vào nhau mà sống. Dù Uju là chị hai nhưng lại hết mực chăm sóc chị cả và cậu em út bất hạnh của mình ở nhà. Hôm nay một người phụ nữ nổi giận đùng đùng đến ngân hàng chị gái Hye Seong làm việc. Cô ta nắm tóc rồi mắng chửi cô ấy là con giáp thứ 13 ngay trước mặt bàn dân thiên hạ. Hye Seong bị bạn trai lừa tình, cô ấy không hề biết anh ta đã có bạn gái gắn bó suốt 10 năm nhưng vẫn chưa đăng ký kết hôn. Hye Seong đứng yên ngoan ngoãn chịu trận vì cô đã từng bị tổn thương khi mẹ mình cũng bị cha mình làm như thế. Những ký ức đáng để quên ấy in hằn sâu trong tâm trí của người chị cả. Ai cũng là nạn nhân trong vở kịch của chính mình, cho nên Hye Seong hiểu được hành động của người phụ nữ ấy. Lúc này Uju xuất hiện, cô lạnh nhạt đứng giữa Hye Seong và người phụ nữ kia, rồi nói thẳng rằng chị gái cô sẽ không liên lạc gì với người đàn ông đó nữa. Nếu người phụ nữ kia còn thấy bọn họ liên lạc thì hãy đến tìm cô đối chất. Và chắc chắn một điều, khi đó người chị gái của cô sẽ bị cô giáo huấn cho lên bờ xuống ruộng. Nói xong Uju để lại số điện thoại của mình cho cô ta. Sau đó ba chị em cũng bắt đầu thu dọn hành lý rời khỏi ngôi nhà đã gắn bó với họ 20 năm dài. Ngoài những thứ có giá trị thì nơi này còn là nơi lưu giữ ký ức buồn vui lẫn lộn của cả ba. Dù không can tâm nhưng đời là thế, không thể muốn những thứ mình muốn được. Tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, Uju nhìn cửa nhà lần cuối cùng sau đó lên xe rời đi. Cô thật sự rất cay cú và không nuốt trôi cục tức này. Cô không ngừng bám lấy cô của mình và cuối cùng biết được trước khi bố mất đã sang tên căn nhà cho bà mẹ kế. Nghe nói Jong Jin đấu thầu thất bại đã đến rất nhiều ngân hàng làm đơn xin vay vốn, nhưng mãi vẫn chưa được xét duyệt, cuối cùng chỉ có thể cầu xin người mẹ mà mình đã không gặp suốt 5 năm giúp đỡ. Sau khi bố Jong Jin qua đời thì mẹ anh ta đã nhiều lần kết hôn với nhiều người đàn ông khác nhau. Dù tuổi đã lớn nhưng bà ta có một thói là có hiếu với trai và không thể sống thiếu đàn ông. Jong Jin không thể chấp nhận được chuyện đó nên dần dần xa cách với người mẹ của mình. Lúc này cô của Uju đưa danh thiếp của Jong Jin cho cô, theo bà thấy Jong Jin và Hija rất khác nhau. Anh là một chàng trai ngay thẳng, liêm khiết và chính trực. Chắc là do ông trời có mắt tạo ra anh để bù đắp cho lỗi lầm phá hoại gia đình người khác của người mẹ. Nhưng Uju không tin những gì cô mình nói. Nếu Jong Jin ngay thẳng, tốt bụng như vậy thì anh sẽ không nhận số tiền đó. Chắc chắn anh biết số tiền đó từ đâu mà ra. Từ đó cô suy bụng ta ra bụng người rằng mẹ nào thì con nấy, vì muốn tiếp cận Jong Jin nên cô đến công ty triển lãm của anh làm trợ lý tạm thời. Sau khi tan làm thì cô tiếp tục bám theo Jong Jin đến tận dưới tầng nhà anh. Khi Uju đang muốn tìm kiếm số nhà của Jong Jin qua thư tín, anh đã xuất hiện sau lưng cô.
rồi còn hào phóng nói ra số nhà của mình. Vì Jong Jin thừa biết cô gái này bám theo mình, nhưng anh không lên tiếng. Về đến nhà đi vào thang máy đến tầng 2, anh lại nhanh chóng chạy xuống bằng thang bộ để bắt quả tang Uju. Uju có phần kinh hãi những lúc thế này, cách ngụy trang tốt nhất chính là giả làm người muốn theo đuổi người ta. Nhưng Jong Jin lập tức phủ nhận khả năng này. Vì biểu cảm của cô lạnh như băng mà không cần cố nên nhìn giống đến tìm anh để cãi nhau hơn. Sau khi tóm được Uju, Jong Jin lại đến chỗ cầu thang máy. Khi này cô cũng bình tĩnh đi đến gần anh xin lỗi. Nhưng trong lời nói đanh đá mà cô thốt ra nghe chẳng có chút thành ý nào cả. Thấy Jong Jin không lên tiếng, Uju bắt đầu thăm dò chuyện riêng của anh. Ví dụ như nơi ở hiện giờ là nhà của bản thân hay là thuê. Luyên tha luyên thuyên đủ thứ chuyện khiến anh ta thấy cô rất phiền. Cảnh cáo cô rằng mình không nói gì nghĩa là hy vọng đối phương cũng im miệng lại. Uju dừng một chút rồi tiếp tục châm biếm anh nói, vốn cho rằng Jong Jin là người quyết đoán dứt khoát. Không ngờ anh cũng là người u ám có đủ bí mật trần đời. Hôm sau Uju lại về nhà cũ đi loanh quanh rồi đến siêu thị mua đồ. Khi thanh toán cô lại đụng mặt Jong Jin, hai người lên tiếng chào hỏi. Jong Jin hỏi cô có phải ở gần đây không, Uju nói thẳng mình mới chuyển đến đây không lâu. Vì bị đuổi ra khỏi căn nhà vốn thuộc về mình, căn nhà đó giờ đã bị bán đi rồi. Nói xong Uju mong đợi nhìn Jong Jin. Nếu anh tò mò hỏi tiếp, nhất định cô sẽ nói ra tất cả những chuyện xấu xa mà người mà anh xem là mẹ đang làm với gia đình cô. Nhưng Jong Jin lại không hỏi tiếp, anh không có hứng thú với chuyện của người lạ. Có một hôm trong giờ làm, Uju phông phanh nghe được các đồng nghiệp đang bàn luận về ân oán giữa Jong Jin và đại diện Sim. Có người nói lúc trước Jong Jin từ chức tách ra làm riêng, không chỉ mang rất nhiều tài liệu quan trọng của công ty đại diện Cindy, mà còn chiếm tài sản của anh ta. Những lời này càng khiến Uju chắc chắn Jong Jin và Hee-ja là cùng một loại người, là kẻ lạnh lùng, vô sỉ, lấy việc chiếm đoạt của người khác để làm niềm vui. Hôm sau công ty của Jong Jin bị lộ tài liệu cơ mật. Có người đã tiết lộ một phần tài liệu về buổi triển lãm lên mạng. Do tài liệu bị lộ được gửi từ máy tính của anh đồng nghiệp nên nghiễm nhiên anh ta trở thành nghi phạm số 1. Nhưng cấp trên của anh ta là Yang Min lại rất tin tưởng vào nhân phẩm của anh ta. Lúc này Jong Jin lên tiếng, Yang Min đây mới chỉ dẫn dắt Minsu 2 năm. Trong thời gian 2 năm ngắn ngủi ấy, không đủ để hiểu rõ một người, vì căn bản lòng người như mặt biển, không thể nào nhìn tận đáy biển được. Giống như bạn gái cũ của Jong Jin tên là Min Yeong, hai người đã yêu nhau nhiều năm. Nhưng cuối cùng Jong Jin vẫn bị bỏ rơi một cách thê thảm. Có một nhân viên nữ ra mặt làm chứng nói rằng đêm qua nhìn thấy Uju lén lút lẻn vào công ty. Trước đó cô từng hỏi cô ta tên công ty của đại diện Sim, hơn nữa còn lặng lẽ đứng đằng sau Minsu khi anh ta nhập mật mã máy tính. Liên tưởng đến ân oán giữa đại diện Sim và Jong Jin, Sun U nghi ngờ Uju là gián điệp mà đại diện Sim phái đến. Bị đổ oan như thế Uju thấy hơi tủi thân, tuy cô hận Jong Jin thấu xương tủy của mình, hận không thể lấy hết tất cả mọi thứ của anh, nhưng chuyện tài liệu bị lộ lần này thật sự không phải cô làm. Tối qua đúng là Uju từng đến công ty và copy phần tài liệu đó, nhưng cô không hề gửi nó cho bất cứ ai. Sau khi cân nhắc, Jong Jin quyết định khai trừ Uju. Anh chỉ biết cười lạnh, nói thẳng ra rằng Jong Jin đang lừa mình dối người. So với việc bị nhân viên đi theo mình nhiều năm phản bội, anh thà chụp cái mũ kẻ có tội lên đầu nhân viên tạm thời như cô. Như thế anh sẽ thấy bớt đau khổ hơn. Những lời của Uju nói hoàn toàn trúng vào tim đen của anh ta. Vì Jong Jin quả thật biết rất rõ bản thân chỉ đang trốn chạy khỏi chân tướng, rồi lựa chọn một kết quả mà mình có thể chấp nhận được mà thôi. Tối đó Uju một mình uống rượu trong quán nhậu thì thấy Jong Jin đang trên đường về nhà. Cô mượn hơi men lần nữa thanh minh với anh. Tuy cô không phải người được mọi người yêu thích, nhưng nếu là cô làm thì cô sẽ không trốn tránh trách nhiệm. Lần này thực sự không phải do cô tiết lộ tài liệu, nhưng Jong Jin không lên tiếng đáp lấy một chữ. Uju bị thái độ kiêu ngạo của anh chọc giận, mắng chửi sau lưng anh rằng anh và mẹ kế đều là cá mè một lứa. Mẹ thế nào thì con cái thế đó. Nhưng sự lạnh lùng của Jong Jin không giống như Uju nghĩ, mà chỉ là anh không giỏi ăn nói với người lạ thôi. Thế là hôm sau anh đến phòng bảo vệ của tòa nhà công ty, kiểm tra camera dưới hầm để xe hôm tài liệu bị lộ. Phát hiện đêm hôm đó có một chiếc xe rời khỏi tòa nhà rất muộn. Jong Jin đã tìm ra chủ nhân chiếc xe chính là Yang Min. Hôm đó Jong Jin ngồi xem lý lịch của Uju, phần tự giới thiệu cô viết rất đáng yêu. Cô không giống những người xin việc khác, hận không thể viết hết những gì vẻ vang nhất đời mình vào trong cái ô nhỏ đó. Những gì cô viết là tính cách của cô nên khiến người ta cảm thấy vô cùng chân thành. Jong Jin hẹn cô ra ngoài gặp mặt, muốn mời cô quay lại công ty làm việc. Trong lúc Uju đang cân nhắc thì cách đó không xa một người đàn ông hùng hổ đi đến chuẩn bị động tay động chân với Jong Jin. Cô vô thức đứng dậy bảo vệ anh, rồi đẩy người đàn ông ngã xuống đất. Uju không phải dạng người khúm núm, e thẹn để người khác nhục mạ mình. Cô dạy anh khi có lợn rừng tấn công anh mà anh đứng bất động ở đó thì sẽ không có ai khen ngợi anh lương thiện, mà họ chỉ khẽ cười lên ha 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 rồi bảo là anh là Trấn Bé Đủ. Sở dĩ người đàn ông đó đến tìm Jong Jin là vì gần đây anh ta bị vợ cắm sừng. Tâm trạng bực bội đã than phiền với Jong Jin chỉ vì ai ai cũng biết anh ấy sẽ không tùy tiện nói chuyện bí mật của người khác ra. Nhưng không lâu sau việc vợ anh ta ngoại tình đã bị người khác biết, anh ta chắc chắn là Jong Jin đã đi đồn với bản dân thiên hạ. Thật ra không phải là Jong Jin làm, nhưng anh vẫn lựa chọn giữ im lặng. Anh không hề giải thích mà chỉ lặng lẽ nghe người đàn ông lải nhải.
Gần đây công ty Dongjin xảy ra chuyện có nội gián làm lộ tài liệu. Qua điều tra phát hiện được người tiết lộ cơ mật là Yang Min. Anh nói chuyện này với Sun U cực kỳ kinh ngạc. Cảm thấy dù sao Yang Min thì cũng trông thành thực như vậy cơ mà. Sau khi chuyện lộ tài liệu xảy ra, anh ta còn tuyên bố rằng là sai sót của chính mình và bằng lòng gánh chịu trách nhiệm. Không ngờ tất cả chỉ là diễn mà thôi. So với sự kinh ngạc của Sun U, Dongjin nhìn có vẻ bình tĩnh hơn nhiều. Vì mẹ của anh từng kết hôn 4 lần, đối với Dongjin mà nói thì mỗi lần bà ta tái hôn đều là một lần phản bội. 4 lần đủ để khiến anh trở nên tê liệt cảm xúc, giam trong tim một vết thương sâu. Một bên khác, chân tướng chuyện nội gián được làm rõ, Uju đồng ý với Dongjin sẽ quay về công ty tiếp tục làm việc. Sáng hôm sau cô ăn mặc chỉnh tề chuẩn bị đi làm. Đến công ty, Uju vừa bước ra khỏi thang máy đã thấy Dongjin đang đợi mình. Anh bảo cô lát nữa hãy đến phòng làm việc của mình một chuyến. Đến giờ hẹn, Uju bước vào phòng làm việc của Dongjin thì phát hiện Yang Min cũng đang ở trong. Xem ra anh vẫn chưa vạch trần anh ta, hình như anh có tính toán gì khác. Quả nhiên Dongjin nói với Yang Min rằng anh đã mời Uju quay lại công ty và điều cô đến bộ phận bán hàng của anh ta. Sau khi thông báo xong, Dongjin bảo Yang Min ra ngoài trước. Anh nói với Uju rằng anh nghĩ kỹ rồi. Tạm thời anh sẽ không vạch trần Yang Min là để tránh việc công ty xuất hiện Yang Min thứ hai. Đại diện Sim là một người khó đối phó. Lần này thất bại thì anh ta sẽ tiếp tục lên kế hoạch cho lần 2, lần 3, lần 5, lần 6 không biết đánh rơi lần nào không. Cho nên vạch trần không phải cách tốt nhất. Và anh cần cô giúp đỡ giám sát Yang Min thật kỹ để phát hiện ra kế hoạch của bọn họ thật sớm. Thế nhưng Uju lại lạnh lùng từ chối rồi còn chế nhạo Dongjin đã tin cô quá dễ dàng. Thật là một con người ngây thơ quá đỗi. Sau khi Uju được điều đến bộ phận bán hàng làm việc dưới trướng của Yang Min, cả hai đều ngứa mắt nhau. Vừa khéo hôm nay Dongjin không ở công ty, Yang Min thừa cơ lập uy với Uju. Cô nghe xong trợn trắng mắt lên đáp trả. Nếu anh ta không thích cô thì có thể kiến nghị với Dongjin, chứ không phải nổi giận với cô như kẻ có tật giật mình. Những lời của Uju khiến Yang Min bừng tỉnh. Đúng là anh ta bị đi guốc trong bụng, thế là anh ta nhân thời gian nghỉ ngơi lén đến cầu thang bộ, gọi điện cho đại diện Sim báo rằng Dongjin sắp xếp người bên cạnh anh ta, khiến anh ta thấy hơi bất an. Nhưng đại diện Sim còn đang bận nịnh nọt khách hàng lớn nên chưa nghe. Yang Min nói xong đã vội cúp máy. Trong lúc nghỉ trưa, Uju đi vào quán cơm nhỏ gần công ty. Vừa khéo Dongjin quay về công ty cũng đi vào đó dùng bữa. Nhìn thấy Dongjin ngồi bàn bên cạnh, Uju vẫn duy trì thái độ qua cách nói rằng cô sẽ không giám sát Yang Min giúp anh vì cô rất ghét Yang Min. Thật không biết sao Dongjin có thể nhẫn nại làm đồng nghiệp với anh ta lâu được đến như thế. Đặc biệt là sau khi đã biết anh ta là gián điệp mà anh vẫn còn nhịn tiếp được. Nghe vậy Dongjin lặng lẽ trả lời. Anh chính là một người giỏi nhẫn nhịn, trước kia còn từng nhẫn nhịn chuyện bạn gái ngoại tình suốt 1 năm. Lúc này món Uju gọi đã được mang lên. Cô không tiếp tục truy hỏi nữa mà bắt đầu dùng bữa, xem ra cô chẳng hề có chút hứng thú nào với việc tình cảm của anh. Buổi chiều bà mẹ kế Hiza đã có bạn trai mới, bà ta còn vui vẻ đến công ty con trai. Khi Uju mang cà phê vào đã đụng mặt bà ta, nhưng vì phong cách ăn mặc của cô quá khác nên bà ta không nhận ra cô. Sự xuất hiện của Hiza lại kích hoạt sự phẫn nộ tột cùng và gương mặt u ám trong đáy lòng Uju. Cô nhớ lúc nhỏ cô đã chính mắt nhìn thấy bố mình và bà ta đi từ trong khách sạn ra. Cô điên cuồng chạy đường tắt chặn xe bố lại rồi bị tông trúng thương tích đầy mình. Cô vừa khóc vừa chất vấn người bố sao lại là bà cô kia, rõ ràng đó là bạn của mẹ mà. Trở lại hiện tại, sau khi tan ca, Uju đợi Yang Min ở dưới hầm để xe, nói cho anh ta biết rằng Dongjin đã biết bí mật anh ta cấu kết với đại diện Sim. Nếu anh ta muốn hủy hoại công ty thì hãy cố gắng thêm chút đi. Đêm khuya, Uju đến cửa hàng bán thuốc đợi Eun-jun tan làm. Cô gọi đồ ăn đêm, vừa ăn vừa kể chuyện hôm nay mình đã gặp mẹ Dongjin cho cậu em nghe. Uju cảm thấy rất nực cười, tang lễ của bố mới diễn ra chưa được bao lâu mà người phụ nữ đó đã có niềm vui mới. Sao bà ta có thể tươi cười cho qua hết mọi chuyện mà cô lại cứ ôm mãi nỗi đau không thể thoát ra được rồi. Một lòng chỉ muốn báo thù, sự phóng khoáng của Hiza như lưỡi dao ghim thẳng vào tim của Uju. Và đó cũng chính là nguyên nhân cô nói với Yang Min về kế hoạch của Dongjin. Nghe cô bạn mình nói xong, Eun-jun an ủi cô và khen cô làm rất tốt, cho dù cô có làm chuyện xấu xa gì cũng đều hợp lý cả. Hiza khiến cô chịu nhiều đau khổ như thế, cho nên hãy để Dongjin cũng nếm thử những giày vò đó. Chỉ là nếu cô đã làm vậy rồi thì từ nay về sau hai người coi như hòa. Eun-jun hy vọng cô sẽ không còn liên quan gì đến Dongjin nữa. Sau khi Eun-jun tan ca, Uju nhận được tin nhắn của Hye-seong, bảo cô đến quán nhậu mà ba chị em họ thường uống rượu. Hye-seong đang ở quán nhậu nhìn ra ngoài cửa, phát hiện Dongjin đang lặng lẽ về nhà. Mà cái cô Hye-seong suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện yêu đương. Và có một biệt tài đó là với người đẹp trai đã gặp là sẽ không bao giờ quên. Cô ấy lập tức đếm lại số lần mình từng gặp anh. Lần đầu là lúc anh đến ngân hàng làm thủ tục xin vay vốn. Lúc đó anh còn đưa cho cô ấy một tấm danh thiếp. Lần thứ hai là Hye-seong ngẫu nhiên thấy anh và Uju đi cùng nhau trên phố. Trong mắt Hye-seong, trai đẹp từng gặp mặt 2 lần là đủ để kết bạn làm thân rồi. Thế là cô ấy chạy ngay ra giữa đường gọi Dongjin lại, rồi mặt dày mời anh vào trong cùng nhậu với ba chị em. Vừa ngồi xuống, Hye-seong đã nhiệt tình giới thiệu cô ấy là chị gái của Uju.
Nghe vậy anh ấy cũng nán lại đây. Một lát sau Uju và Yeonjun cũng đi vào quán nhậu. Khoảnh khắc nhìn thấy Jeongjin cả người Uju đều cứng lại. Hye Seong đầu óc đơn giản, còn tưởng rằng Uju thấy anh đẹp trai nên ngây người chứ không hề nhận ra không khí quái lạ. Mấy phút sau cuối cùng Uju cũng lấy lại được lý trí, cô kéo Jeongjin ra ngoài chất vấn anh có phải đang hẹn hò với Hye Seong không. Sau khi nhận được câu phủ định, Uju mới thở phào một hơi. Rồi cô bảo anh mau đi đi, vì cô không thích anh tiếp xúc với người nhà mình. Lời của Uju nói thực sự rất khiến người nghe tổn thương, tuy Jeongjin là người rất giỏi nhẫn nhịn, nhưng trong lòng vẫn thấy khó chịu bởi lời nói như dằm trong tim đó. Trước khi đi anh nói với cô có lúc bị lời nói tổn thương, còn khó chịu hơn là nhẫn nhịn ví dụ như bây giờ. Nói xong Jeongjin lập tức rời đi. Ngay tối đó sau khi ba chị em về nhà, Hye Seong chắc chắn rằng Jeongjin có ý với Uju vì khi cô ấy mời anh cùng uống rượu, mãi đến khi cô ấy nói Uju cũng sẽ đến thì anh mới gật đầu đồng ý. Tiếp đó còn suy đoán lúc nào Jeongjin cũng trong trạng thái ủ rũ, nhất định là từng bị phụ nữ làm tổn thương. Nghe xong tuy nhìn Uju có vẻ rất bình tĩnh nhưng trong lòng đã xác nhận những lời Hye Seong nói. Đúng là anh từng nói anh từng nhẫn nhịn chuyện bạn gái ngoại tình suốt 1 năm. Xem ra Hye Seong đoán không hề sai, khi Jeongjin và bạn gái của Min Yeong chia tay là khi hai người đang đi cắm trại ngoài trời. Sau khi Min Yeong nhận được một cuộc gọi đã đề nghị chia tay. Tháng sau là cô sẽ ra nước ngoài để kết hôn. Tuy thấy rất có lỗi với Jeongjin nhưng sự thực chính là như thế. Jeongjin nghe xong thì đầu óc trắng xóa. Một lúc sau mới dùng giọng điệu khẩn cầu bảo Min Yeong về nhà rồi nói đừng đề nghị chia tay khi đang đi cắm trại. Anh cho rằng sở thích duy nhất của một người nhạt nhẽo như anh chính là đi cắm trại. Nếu Min Yeong đề nghị chia tay ở đây thì sau này anh sẽ vì ám ảnh tâm lý mà không thể đi cắm trại được nữa. Nhưng Min Yeong mặc kệ, đề nghị chia tay xong thì đi ngay lập tức. Bên khác, từ sau khi Hye Seong phát hiện tấm lòng của Jeongjin, việc thảo luận quan hệ giữa anh và Uju đã trở thành niềm vui hàng ngày của cô ấy. Giờ nghỉ trưa hôm nay hai chị em ăn uống xong ngồi tám chuyện. Hye Seong truy hỏi nguyên nhân Uju không thích Jeongjin. Trùng hợp là vừa hay anh và Sun U cũng đang ở gần đó đứng ở trên quan sát nên nghe thấy cuộc nói chuyện của hai chị em. Uju suy nghĩ một chút trả lời rằng cô ghét bóng lưng của anh. Bóng lưng của anh nhìn vừa cô độc lại nhạt nhẽo, rõ ràng là một anh chàng cao to nhưng lại luôn trong trạng thái chán nản ủ rũ. Lúc này Hye Seong quay đầu lại thì nhìn thấy Sun U và Jeongjin đằng sau. Bầu không khí thoáng chốc trở nên ngại ngùng, Uju vẫn cố giữ mặt mũi. Nói thẳng rằng Jeongjin nghe thấy cũng chẳng sao, nói anh đáng thương cũng chẳng phải cách hình dung quá đáng gì. Jeongjin chẳng nói gì nhưng sắc mặt rõ ràng đã trầm xuống, không ít khi anh biết Uju nói chuyện vẫn thẳng thắn lại dễ gây tổn thương. Nhưng mà anh vẫn chưa thể thích ứng được. Hôm nay sau khi tan ca, Yang Min hẹn Uju cùng ăn cơm. Việc này coi như là cảm ơn cô đã tiết lộ cho anh ta biết chuyện kia. Yang Min nói thẳng rằng công ty của Jeongjin sắp phá sản rồi. Không chỉ anh ta mà một người khác cũng quen biết Jeongjin là Kim Hyun-ju cũng đứng về phía đại diện Sim. Người đó chính là người đàn ông bị cắm sừng lúc trước. Sun U đã biết chuyện của Kim Hyun-ju. Khi anh và Min Yeong mới về nước gặp mặt, anh cũng nói cho cô ấy biết tình cảnh khốn đốn hiện giờ của công ty. Sun U đã biết rõ chuyện Kim Hyun-ju phản bội, chỉ là vẫn chưa nói với Jeongjin. Anh sợ Jeongjin sẽ trở nên suy sụp. Gần đây Sun U vẫn luôn bận gom tiền. Chỉ khi có được một khoản tiền vốn lớn để Jeongjin thành công tổ chức triển lãm cắm trại mới có thể cứu vãn được nguy cơ của công ty. Min Yeong nghe vậy trong lòng cũng bắt đầu lo lắng. Lần này về nước cô ấy chuyển đến căn nhà đối diện nhà Jeongjin. Mỗi lần sau khi uống say cô ấy sẽ gõ cửa nhà anh như một thói quen. Chính vì thế cô ấy còn từng bị Jeongjin khiếu nại mấy lần. Con tim nói cho Min Yeong biết cô ấy nhớ anh. Nhưng lý trí cũng nói với cô ấy rằng cô ấy từng tổn thương anh, không xứng để xuất hiện trước mặt anh. Hôm sau Uju đến công ty đi làm, mọi người đều đang bận rộn cố gắng giúp công ty thoát khỏi nguy cơ. Cô nhớ lại kế hoạch hủy hoại công ty của Yang Min và đại diện Sim, để chứng minh bọn họ đã đi theo nhầm người. Nghĩ đến đây Uju đến phòng làm việc của Jeongjin. Nhưng hôm nay anh không ở công ty mà đến tìm Kim Ju Ho xin giúp đỡ. Nhưng quả nhiên đành thất vọng mà về, trong lòng anh chẳng có chút gợn sóng nào cả. Vì anh đã quen với việc bị phản bội từ lâu rồi. Thế nhưng về đến công ty, anh lại nhìn thấy Min Yeong ở đại sảnh. Lần chạm mặt này khiến nội tâm anh ầm ầm nổi sóng, hạnh phúc trước kia không ngừng hiện lên trong đầu. Anh cảnh cáo Min Yeong đừng xuất hiện trước mặt mình nữa. Min Yeong run rẩy gật đầu, nhưng cuối cùng vẫn nói ra chuyện mình đã chuyển đến nhà đối diện nhà anh. Tối đó Jeongjin chuốc say chính mình hồi tưởng lại tình yêu giữa mình và Min Yeong. Hai người yêu nhau 7 năm, Jeongjin nhẫn nhịn đối phương ngoại tình 1 năm. Cuối cùng còn nhận được thiệp mời cưới mà cô ấy gửi đến. Kết cục thê thảm khiến Jeongjin cảm thấy bản thân sống thật không đáng chút nào. Vừa nghĩ anh vừa loạng choạng đi qua đường, mắt thấy sắp bị xe tông, may mà trong thời khắc then chốt Uju đã kịp thời kéo anh lại. Hóa ra hôm nay Uju đã thấy cuộc gặp gỡ giữa Jeongjin và Min Yeong thực sự khó chịu và tránh né trên gương mặt anh. Cô đoán ra được người phụ nữ đó chính là bạn gái cũ từng bỏ rơi anh. Vì lo lắng cô đi theo sau anh suốt dọc đường nên mới kịp thời cứu được anh. Sau khi kéo anh lên vỉa hè, Uju thực sự nổi giận. Cô hét lên hỏi rằng sao anh lại nhẫn nhịn việc bạn gái ngoại tình suốt 1 năm. Đáng ra lúc phát hiện ra chuyện đó anh phải chia tay cô ấy ngay đi chứ. Nhưng Jeongjin chỉ nhìn cô chằm chằm bằng đôi mắt ngà ngà say chứ không hề trả lời.
Thấy anh như vậy, Uju càng thấy không cam lòng thay anh, oán trách sao anh không báo thù cô ấy, hủy hoại cô ấy. Kiểu gì cũng tốt hơn hủy hoại chính mình. Sự phẫn nộ của Uju khiến Jong Jin tỉnh táo hơn một chút. Hai người đến cửa hàng thuốc, Uju lấy cho anh một vài vật dụng y tế, bảo anh xử lý vết thương bị xe quẹt qua lúc nãy. Hai người ngồi trên hai băng ghế khác nhau, Uju vẫn không buông tha chuyện báo thù bạn gái cũ. Cô nói thẳng nếu cô nhận được thiệp cưới của người yêu và người khác, thì chắc chắn sẽ gây náo loạn hôn lễ của bọn họ. Bản thân chịu ấm ức, người khác cũng đừng hòng được yên ổn. Jong Jin chỉ hỏi ngược lại cô, vậy sau khi gây chuyện xong thì sao? Sau khi phát tiết phẫn nộ và hưởng thụ khoái cảm báo thù, sau này sự đau đớn ấy sẽ tăng lên gấp bội theo từng ngày. Cuối cùng người bị tổn thương vẫn là chính mình, cho nên coi như không thấy vẫn tốt hơn nhiều. Lời của Jong Jin khiến Uju nhớ đến bộ dạng của mình trong tang lễ của bố. Nhưng cô không hề hối hận mà vẫn kiên trì rằng chính vì suy nghĩ này của Jong Jin nên anh mới nhiều lần bị bắt nạt. Rõ ràng âm mưu của Yang Min đã phô bày ngay trước mắt, nhưng anh vẫn nhẫn nhịn không nói gì. Do tối qua Uju tiết lộ cho Jong Jin biết, giờ Yang Min đang bắt tay với người khác. Họ âm thầm phá hoại buổi triển lãm cắm trại mà anh và Sun U đã đổ bao tâm huyết. Thế là hôm sau Jong Jin cùng Sun U bôn ba khắp nơi, đàm phán với các nhãn hàng tham gia triển lãm. Tuy không biết sao Uju lại biết tin tức nội bộ này, nhưng trực giác nói với anh rằng Uju không phải là người xấu. Kết quả sau cả ngày bôn ba đúng như những gì cô nói, dường như xí nghiệp nào cũng bật đèn đỏ với công ty của anh. Xem ra đại diện Sim đã đi đêm với bọn họ từ trước rồi. Trời sắp tối, Jong Jin và Sun U ai về nhà nấy. Hôm nay cả hai thực sự quá mệt mỏi rồi, không chỉ công việc có vấn đề mà ngay cả nhà cũng không thể về. Vì Min Yeong ở ngay đối diện khiến trong lòng anh không thoải mái. Thế nên quyết định ở lại nhà nghỉ đêm nay. Hôm sau Jong Jin và Sun U không đi làm mà tiếp tục đến gặp gỡ các nhãn hàng tham gia triển lãm. Cuối cùng cũng có một xí nghiệp thiện chí nói với họ. Cách đây không lâu, có một người đi khắp nơi nói rằng các nhãn hàng tham gia triển lãm hãy từ bỏ triển lãm của công ty. Anh chỉ cần tham gia triển lãm của đại diện Sim là được miễn một vài chi phí. Lợi ích hấp dẫn ở ngay trước mắt như vậy, đương nhiên các nhãn hàng sẽ thi nhau chọn đại diện Sim. Nghe vậy Jong Jin lấy ảnh của Yang Min ra rồi hỏi nhân viên nghiệp vụ đến du thuyết có phải anh ta không. Đối phương gật đầu, thế là cuối cùng Jong Jin và Sun U cũng tìm ra được chứng cứ Yang Min là gián điệp ở một bên khác. Trong lúc nghỉ trưa, Yang Min tổ chức buổi tụ họp tuyên bố mình sắp nhảy việc. Ông chủ mới chính là đại diện Sim, đối thủ một mất một còn của Jong Jin. Anh ta không chỉ muốn đi một mình mà còn muốn dụ tất cả mọi người đi cùng. Công ty của Jong Jin sắp phá sản rồi nên chỉ cần đi cùng với anh ta là mọi người đều có thể kiếm được việc mới. Dưới trướng đại diện Sim mọi người bắt đầu đắn đo suy nghĩ. Chỉ có Uju lạnh lùng nói rằng thời gian nghỉ trưa đã hết rồi, giận dữ bỏ đi. Trên đường về công ty cô nhớ lại định nghĩa của việc báo thù trong lòng. Jong Jin vào tối hôm đó anh cảm thấy nếu bản thân kiếm được nhiều tiền và lái xe sang cũng là một loại báo thù. Điều này khiến đối phương biết khi người đó đi bản thân chỉ càng sống tốt hơn mà thôi. Uju càng nghĩ trong lòng càng muốn lại gần anh, cuối cùng cô gọi điện thoại cho anh. Nói cho anh biết rằng Yang Min chuẩn bị mang theo tất cả nhân viên nhảy việc. Điều kiện để cô giúp anh là Jong Jin nhất định phải báo thù bạn gái cũ rồi phát triển công ty thật lớn mạnh. Jong Jin và Sun U chia nhau ra hành động. Sun U ở lại công ty tìm kiếm chứng cứ Yang Min ba phải dưới sự giúp đỡ của Uju. Jong Jin thì trực tiếp đến tìm anh ta, chính thức vạch trần anh ta. Sau khi xử lý chuyện của Yang Min xong xuôi, Uju ở công ty đợi Jong Jin. Hai người hẹn sẽ cùng nhau ăn cơm, ai ngờ Min Yeong cũng tìm đến cửa. Cô ấy mượn cớ muốn giúp Jong Jin đối phó đại diện Sim, khẩn cầu Jong Jin cho cô ấy một chút thời gian. Còn nói rằng thật ra mình chưa bao giờ kết hôn mà vẫn luôn ở nước ngoài một mình. Nhưng trái tim của Jong Jin không hề dao động, không chịu cho Min Yeong cơ hội giải thích. Thậm chí Uju còn cố tình đan tay với Jong Jin ngay trước mắt Min Yeong cùng rời khỏi công ty. Lúc đến thang máy, Jong Jin vội buông tay Uju ra. Anh nói nếu chỉ là báo thù Min Yeong thì làm như này là đủ rồi. Nếu còn nắm nữa anh sợ mình sẽ có suy nghĩ khác với cô. Câu nói có phần gian díu díu mập mờ, nhưng Uju không hề bài xích. Đến quán ăn, Jong Jin cảm ơn Uju, hôm nay anh thật sự không muốn ăn một mình. Cho nên anh rất vui khi có cô ở bên cạnh thế này. Tuy đã đuổi việc Yang Min, nhưng nguy cơ của triển lãm cắm trại vẫn chưa được giải quyết. Mùi vị thất bại khiến Jong Jin thấy có phần chua xót, thấy vậy Uju mách nước cho anh. Nếu hôm nào đó cảm thấy bản thân quá xui xẻo thì có thể lên diễn đàn để đọc trải nghiệm bi thảm của người khác. Như vậy tâm trạng sẽ cân bằng hơn một chút. Trước nay cô luôn làm như thế. Ăn cơm xong trên đường về nhà, đột nhiên ánh mắt của Uju dừng lại trên cửa kính một tiệm cà phê. Nhân viên đứng ở quầy lễ tân bán sức kia chính là em trai. Uju cứ đứng đợi ở cửa, bắt quả tang cậu em đi đổ rác rồi chất vấn. Có phải cậu đã bỏ thi không? Cậu bé thấy không giấu nổi nữa thì đành nói thật. Cậu thực sự không muốn thi viên chức mà chỉ muốn làm nhạc. Uju lười nghe em trai lý sự, chuẩn bị ra tay dạy dỗ cậu. Trong lúc dầu sôi lửa bỏng, cậu em trực tiếp đẩy chị gái vào lòng Jong Jin. Còn mình thì vội vã bỏ chạy cả đêm không dám về nhà. Hôm sau đại diện Sim nghênh ngang đến công ty của Jong Jin. Anh ta lấy chuyển đơn buổi triển lãm mình tổ chức ra thị uy với anh. Cảnh tượng năm đó anh và Sun U từ chức hiện lên trước mắt. Đến hiện giờ cuối cùng đại diện Sim cũng trút được cục tức nhiều năm trước. Biểu cảm của Jong Jin vẫn bình tĩnh như cũ, anh hoàn toàn hiểu được tâm trạng của đại diện Sim. Nhưng có một chuyện anh phải nói rõ.
Jong Jin biết đại diện Sim oán hận mình, không chỉ vì việc anh rời bỏ công ty cũ mà còn vì mấy hôm sau đó để xin anh về lại công ty. Đại diện Sim còn quỳ xuống cầu xin anh ngay trong quán nhậu. Trong khi hai người đang lôi kéo, đại diện Sim đã bỏ lỡ điện thoại cầu cứu của vợ khiến cô ấy ra đi. Tranh đấu trên thương trường khốc liệt, Jong Jin nhận thua, nhưng chuyện vợ đại diện Sim qua đời chẳng liên quan gì đến anh cả. Jong Jin cảm thấy đại diện Sim không nên đổ lỗi của chính mình lên người anh. Lời Jong Jin nói là đúng, thực là quá tàn nhẫn, đại diện Sim không muốn đối diện với lỗi lầm của mình. Chỉ đành làm ầm lên trong phòng làm việc, anh ta nhất định sẽ tổ chức triển lãm cắm trại như dự kiến, khiến Jong Jin thua thật thê thảm. Thấy đại diện Sim làm ầm lên thế tất cả nhân viên mới tin, hóa ra công ty thật sự sắp phá sản thật rồi. Nhất thời ai ai cũng hoảng sợ. Tối nay Jong Jin lại đến quán nhậu mượn rượu giải sầu. Uju đi tìm em trai Jigu khắp nơi cũng đến ngồi xuống bên cạnh. Hai người cứ ngồi im lặng như thế rất lâu cho đến khi Jong Jin lên tiếng phá vỡ bầu không khí. Anh thẳng thừng nói rằng mình vốn là kẻ yếu đuối, cho nên tình huống như hôm nay không phải là ít gặp. Bất ngờ là Uju trước nay có gì luôn nói thẳng, không hề cười nhạo anh mà lại cổ vũ anh. Tuy anh yếu đuối nhưng sẽ không ngã xuống. Cho dù gặp phải tình hình tồi tệ đến mức nào, anh cũng có thể vượt qua được bản thân. Nói ra được câu này ngay cả Uju cũng vô cùng kinh ngạc. Sau khi về nhà, cô nhớ lại những tiếp xúc thân mật với anh, trong lòng bất giác có chút rung động. Uju vội bắt mình phải tỉnh táo lên, đừng quên ý định muốn báo thù cho hạnh phúc của mẹ mình. Mấy ngày tiếp theo liên tục có nhân viên xin từ chức. Jong Jin và Sun U rất không muốn nhưng cũng không thể cản được bước chân của họ. Cuối cùng cả công ty chỉ còn lại 5 người bao gồm cả Uju. Thấy công ty đối diện với tình cảnh khốn khó như vậy, Sun U cẩn thận đưa ra một đề nghị. Công ty đầu tư Min Eong đang làm việc có ý muốn giúp đỡ Jong Jin. Jong Jin vô thức bài xích sự giúp đỡ của Min Eong, nhưng điều không thể tránh né là đúng là hiện giờ công ty cần có vốn để xoay vòng. Jong Jin lên tầng thượng cân nhắc rất lâu, cuối cùng gọi điện nhờ một người quen cũ giúp đỡ. Đối phương cũng rất hào phóng cho anh vay nóng một khoản tiền lớn. Một bên khác, tuy Jong Jin không chịu nhận sự giúp đỡ của Min Eong nhưng mẹ anh lại đến tìm cô ấy. Vừa mở miệng ra là đã đòi tiền, hơn nữa còn không muốn để Jong Jin biết chuyện này. Hôm nay Uju đang vội đi làm thì đột nhiên nhận được điện thoại của cô mình. Cô vẫn luôn muốn tìm Hy ra mượn tiền, nhưng đối phương chỉ trả lời qua loa lấy lệ, có vẻ như thật sự bà ta không có tiền. Điều này khiến cô rất khó hiểu. Thế nên đã đến công ty bất động sản hỏi thăm, hóa ra Hy ra không hề bán căn nhà đó mà chỉ mượn cớ đuổi ba chị em. Cô đi để chuyển vào trong, Uju ngây ra tại chỗ. Mấy phút sau cô chạy thẳng về nhà cũ để tìm hiểu cho rõ ngọn ngành. Cô ấn chuông cửa, quả nhiên người bên trong trả lời là Hy ra. Uju gào lên như phát điên yêu cầu bà ta mở cửa ra, nhìn Uju hung hãn như thế Hy ra rất sợ hãi. Bà ta vội lấy điện thoại gọi báo cảnh sát. Một bên khác Jong Jin nhận được điện thoại của bên bất động sản. Bên kia nói rằng cô gái trước kia ở căn nhà đó vừa đến hỏi thăm. Có vẻ như muốn tìm mẹ anh gây chuyện, Jong Jin lập tức chạy đến nhà của mẹ mình. Hóa ra trước đây Jong Jin từng đặc biệt đi điều tra ngôi nhà mà mẹ mình ở. Anh làm thế là vì có lần Uju từng nói rằng căn nhà cô ở suốt 20 năm đã bị người khác lấy mất. Thế nên ba chị em đã bị đuổi ra ngoài. Tuy lúc đó Jong Jin có vẻ không quan tâm, nhưng sau đó vẫn móc nối mọi chuyện lại. Thực ra nhạy bén nói với anh rằng có lẽ chủ nhân của ngôi nhà này chính là ba chị em Uju. Anh để lại danh thiếp ở chỗ bất động sản và dặn đối phương là nếu chủ nhân cũ xuất hiện thì nhất định phải nói cho anh biết. Thế nhưng khi Jong Jin đuổi đến bên ngoài cửa chỉ còn lại vỏ trứng gà thối. Vì Uju đã bị cảnh sát đưa đi rồi, cô của cô đã ra mặt bảo lãnh Uju về. Trên đường về, cô của cô nói với cô rằng con trai Hyja từng đến chỗ bất động sản vài lần và rất muốn liên lạc với Uju. Anh muốn thuyết phục mẹ mình hãy trả lại nhà cho Uju. Nghe thấy câu này hai mắt Uju đỏ lên. Cô cầm số trứng gà còn lại thất thần đi trên đường. Uju biến mất cả một ngày, đến tận tối muộn mới xuất hiện dưới chung cư nhà Jong Jin. Người cô muốn đợi là Min Eong. Uju đi đến trước mặt cô ấy không chút ngần ngại, gọi cô ấy là người phụ nữ xấu xa. Nếu Min Eong còn có liêm sỉ thì hãy lập tức chuyển đi chỗ khác. Vì sự xuất hiện của cô ấy khiến Jong Jin luôn phải ngủ lại nhà nghỉ, nhưng Min Eong không trả lời trực tiếp mà hỏi tên của Uju. Sau khi cả hai biết rõ tên họ nhau, cô ấy đưa Uju đi uống rượu. Tuy cô không biết Min Eong định giở trò gì nhưng cô trước giờ chưa từng sợ hãi. Sau vài ly rượu, Min Eong mới cho cô câu trả lời. Cô ấy hỏi có phải Jong Jin hy vọng cô ấy chuyển đi không, vì người có thể quyết định việc cô ấy đi hay ở không phải là Uju mà chỉ có anh ấy. Uju gật đầu hy vọng Min Eong có thể nói được làm được. Lúc này Jong Jin về đến nhà thì có Jigu ở nhờ và cậu ta đã nấu một bàn cơm thịnh soạn. Hóa ra cãi nhau một trận với Uju xong Jigu mãi không dám về nhà. Vô tình gặp Jong Jin trên đường, Jigu vốn định qua đêm ở phòng xông hơi nhưng Jong Jin không nhẫn tâm nên đưa cậu về nhà mình ở tạm. Tối đến Min Eong tự chuốc say chính mình. Uju cũng uống không ít. Hai người vốn là tình địch với nhau nhưng chớp mắt đã thành bạn nhậu. Cả hai uống từ quán bar cho đến nhà của Min Eong. Sáng hôm sau tỉnh lại, Uju nhìn bàn trước mặt toàn chai rượu. Cảm thán mình đúng là điên rồi, sau đó xách túi lên chuẩn bị đi làm. Trùng hợp thay khi đi ra ngoài cô lại gặp Jong Jin trong thang máy. Tình huống càng thêm ngại ngùng, sau khi Jong Jin biết tối qua Uju ngủ ở nhà Min Eong thì rất khó hiểu. Nhưng vì tính cách giỏi nhẫn nại của anh nên anh vẫn đưa cô đi lấp đầy cái chiếc bụng đói.
Sau khi ăn uống no nê mới hỏi cô rốt cuộc mọi chuyện là sao. Uju đáp rằng bản thân vô tình biết vì Min Yeong ở đối diện nên anh thường ngủ ở nhà nghỉ. Thế là đã chủ động cảnh cáo Min Yeong bảo cô ấy chuyển đi. Uju làm thế chỉ vì hy vọng Jong Jin thoải mái hơn một chút. Suy cho cùng cô cũng giỏi nhất là bám víu người ta. Nghe câu trả lời của cô xong thì bất giác Jong Jin bật cười. Sự thẳng thắn của cô luôn khiến anh cảm thấy cô ngốc đến đáng yêu. Tối muộn khi Jong Jin tan ca đi qua cửa hàng bán hoa quả, anh gọi điện cho Ji-gu hỏi cậu muốn ăn gì không. Ji-gu bảo rằng cái gì cũng được, rồi bảo anh mau về nhà ăn cơm. Tâm trạng của Jong Jin đột nhiên có chút biến hóa vi diệu. Sự xuất hiện của Ji-gu khiến căn nhà trống rỗng có thêm chút sức sống. Trong thang máy, Jong Jin đụng mặt Min Yeong. Anh nói cô ấy không cần chuyển đi vì dù hiện giờ cô ấy có làm gì thì anh cũng không còn cảm giác gì nữa. Câu này có nghĩa là anh đã hoàn toàn buông bỏ được cô ấy rồi. Tuy ở rất gần nhau nhưng trái tim lại cách xa muôn trùng khơi. Min Yeong mất đi tự tin, chỉ còn lại sự cố chấp. Trong lòng cô ấy quyết định nói cho Jong Jin biết chân tướng mọi việc. Tối nay cô ấy về nhà ấn chuông cửa nhà Jong Jin, người mở cửa là Ji-gu. Nhưng cậu chỉ mới mở hé ra một chút đã bị Min Yeong ở ngoài chặn lại. Cô ấy không muốn đối mặt với Jong Jin nên nói xong sẽ đi. Năm đó khi hai người còn yêu nhau, mẹ anh đã từng hẹn riêng cô ấy gặp mặt. Sau mấy lần tiếp xúc thì Min Yeong cũng biết bà Hee-ja không phải người lương thiện gì. Nhưng bà ta là bà ta, còn Jong Jin là Jong Jin. Dù nhân phẩm của mẹ anh ra sao, chỉ cần Jong Jin có thể đối xử tốt với mình thì Min Yeong cũng sẽ không quá để ý đến gia đình anh. Nhưng phản ứng của Jong Jin quá lạnh nhạt. Khi anh biết mẹ mình từng đến tìm cô ấy lại tỏ thái độ cực kỳ tiêu cực về tương lai của cả hai. Jong Jin không nhắc tới chuyện kết hôn nữa, như thể mẹ là nỗi sỉ nhục của anh. Cuối cùng Min Yeong quá mức bực tức nên mới nói dối mình sắp kết hôn với người khác để trả thù Jong Jin. Min Yeong trút hết nỗi lòng rồi quay người về nhà, chỉ để lại Ji-gu với vẻ mặt ngơ ngác, hoàn toàn không biết đã xảy ra chuyện gì. Lúc sau Jong Jin về nhà, Ji-gu nói với anh rằng cô gái hàng xóm hôm qua tới tìm anh. Nhưng Jong Jin không định để ý tới, nói chuyện với Jong Jin xong Ji-gu lại ra cửa làm thuê như thường lệ. Cậu nhìn thấy Uju uống xe mềm từ đằng xa nên lập tức nhắn tin cho anh, bảo anh chăm sóc cho cô một chút. Cách đó không lâu, Eun-jun nhắc nhở Uju thêm một lần nữa, cô không nên yêu con trai của kẻ thù. Uju vô thức phủ nhận, nhưng sau khi nói ra miệng cô phát hiện mình còn chẳng thuyết phục nổi bản thân. Rõ ràng cô đã rung động với Jong Jin, sau đó còn cả cảm giác mờ mịt và rối rắm, cảm giác tội lỗi với bản thân. So với việc báo thù không thành công thì chuyện yêu con trai kẻ thù nghe có vẻ càng sự chân hơn. Sau khi uống say không biết sao Uju lại tới dưới tầng nhà Jong Jin. Anh vội vàng xuống lầu dẫn Uju đi tản bộ cho tỉnh rượu. Họ ngồi trước cửa hàng tiện lợi, Uju kể rằng cô đã luyện tập bắn tên rất nhiều năm, cũng từng là ngôi sao sáng trong giới thể thao, nhưng vì một vụ va chạm mà làm bị thương bả vai khiến hào quang của cô biến mất hoàn toàn. Điều khiến người ta phải thở than là vụ va chạm đó không phải ngoài ý muốn, mà là cô tự lao đầu vào xe. Khi ấy Uju phát hiện bố mình ngoại tình nên cô chủ động tông vào xe của ông ta. Đó chính là cách cô nhắc nhở bố mình rằng cô đã biết chuyện xấu của ông ta, cho nên mau quay đầu thì là bờ. Nhưng thời gian dần trôi, Uju phát hiện năm đó cô làm như vậy thật ra chỉ muốn làm tổn thương bố mà thôi. Cô muốn khiến ông ta cả đời phải sống trong tội lỗi. Uju biết nội tâm của mình cực đoan và nóng nảy, thậm chí còn cả khuynh hướng tự ngược. Cho nên cô cầu xin Jong Jin đừng thích mình, chỉ cần anh không rung động, cô có thể giải quyết chuyện còn lại. Nghe xong Jong Jin muốn nói lại điều gì đó, nhưng cuối cùng anh vẫn chọn như cách anh thường làm, đó là không lên tiếng. Bởi vì anh không chắc cô muốn biểu đạt điều gì, còn Uju sau mấy ngày nghiền ngẫm cô quyết định không tiếp tục trả thù Jong Jin nữa. Cô đến công ty bất động sản bảo người phụ trách chuyển lời với anh rằng người nhà đó đã quyết định từ bỏ ngôi nhà và dọn đi nơi khác sống rồi. Cả gia đình họ sẽ sống rất hạnh phúc, mong anh đừng lo lắng. Sau đó Uju tiếp tục tới làm ở công ty của Jong Jin, nhưng cô đã không còn liên hệ riêng gì với anh nữa, mà chỉ luôn một mình như trước kia. Mỗi lần công ty tụ tập cô đều vắng mặt. Uju đã chuyển rời sự chú ý và đặt trọng tâm cuộc sống lên người Ji-gu. Hôm nay sau khi buổi tụ tập kết thúc, Sun-woo mượn men rượu dò hỏi Jong Jin sao anh không hẹn hò với Uju. Theo anh ấy quan sát thì trong khoảng thời gian này, Jong Jin và Uju rất hay ở riêng với nhau. Có lúc sẽ nói mấy đề tài không giống như việc đồng nghiệp cùng công ty sẽ bàn luận. Thỉnh thoảng ánh mắt của Jong Jin cũng sẽ dõi theo cô, một ánh mắt chất chứa tình cảm phức tạp. Sun-woo chắc mẩm nhất định anh đã yêu Uju rồi. Jong Jin ngẫm nghĩ rồi đưa ra đáp án, khẳng định anh đã thật sự rung động với cô. Thế thì đã sao, tình yêu thuở ban đầu lúc nào chả vui vẻ, nhưng hướng phát triển và kết cục lại hoàn toàn khác. Khi Min Yeong bỏ đi, Jong Jin đã từng nói với mình rằng sau này nhất định không được để bản thân tổn thương vì tình nữa. Ban đêm trên đường về nhà, anh gặp được Min Yeong ở dưới tầng. Min Yeong ôm chặt lấy anh, cảnh này vừa khéo bị bắt gặp. Gần đây vì triển lãm cắm trại nên anh ta vẫn luôn tìm Min Yeong bàn chuyện hợp tác đầu tư. Bây giờ xem ra Min Yeong và Jong Jin cùng một ruột. Có lẽ họ đang bắt tay nhau đối phó anh ta. Đại diện Sim tức giận, định bước tới tính sổ với hai người thì Uju đột nhiên xuất hiện ngăn lại. Hóa ra mới vừa rồi theo tin tức của Eun-jun, cô đã tìm được Ji-gu đang làm thêm trong cây TV.
Cô bày ra dáng vẻ uy nghiêm của phụ huynh ra lệnh cho cậu về nhà cùng mình. Ji-gu bất đắc dĩ chỉ đành trở về nhà Jong-jin thu dọn hành lý hai chị em. Đi một lúc thì cô cảm thấy sai, thế là gặng hỏi bạn cùng phòng em mình là ai. Khi Uju nghe thấy Ji-gu nói rằng cậu đang sống cùng với Jong-jin, thoáng chốc cô cảm thấy như có gai trong cổ họng. Trong lòng rối như dây cô cắn răng bảo Ji-gu về nhà trước để mình xử lý chuyện hành lý. Uju đi tới nhà Jong-jin một mình, cô nhìn thấy Min Yeong uống say đang quấy lấy Jong-jin ở dưới tòa nhà. Uju thấy nếu lúc này mình xuất hiện thì không ổn nên định quay người rời đi. Nào ngờ cô lại thấy đại diện Sim sải bước đi tới với vẻ mặt tức giận muốn gây chuyện. Cô lập tức xông ra chắn trước mặt anh ta, mãi đến khi Jong-jin và Min Yeong rời đi. Sau khi Jong-jin về đến nhà, anh nhận được tin tạm biệt của Ji-gu. Cậu cảm ơn anh đã cho mình ở lại, ngày khác chị hai sẽ tới thu dọn đồ đạc dùng mình. Xem tin nhắn xong, Jong-jin tiện thể gọi điện cho Uju, nhưng cô nhìn thấy anh gọi đến thì mãi không bấm nghe. Jong-jin vẫn không chịu bỏ cuộc. Anh lại gửi liền mấy tin nhắn muốn hẹn Uju ra gặp mặt, nhưng chờ đến khi sắp ngủ anh mới nhận được tin trả lời của cô. Uju cảm thấy mình rất mệt mỏi, cô khéo léo từ chối lời mời của Jong-jin. Cứ thế ba chị em lại cùng nhau về sống ở nhà của Eun-jun. Uju vẫn đi làm như thường lệ, chỉ là cô liên tục nhận được điện thoại của Yang-min. Cô biết nhất định là đại diện Sim bảo đối phương gọi tới để hỏi rõ lập trường của cô. Rốt cuộc cô và Jong-jin là bạn hay thù, nhưng Uju chưa bắt máy lần nào. Cô không có nghĩa vụ giải thích với những người này. Hôm nay trong công ty, từ khi Sun-woo vạch trần việc Jong-jin thích Uju thì rất hay quan sát hai người họ lúc họp. Thấy Uju nhìn Jong-jin đến thẫn thờ, anh ấy cũng vui vẻ mắt đưa mày lại với họ. Anh ấy thật lòng hy vọng tên ế Jong-jin có thể hẹn hò yêu đương mở lòng thêm lần nữa, rồi lấy lại sức sống thanh xuân. Trong lúc nghỉ ngơi, cuối cùng Uju cũng không chịu nổi sự quấy nhiễu của Yang-min nữa. Chỉ đành đến một góc vắng người gọi lại và nói rằng mình không biết gì hết. Bảo anh ta đừng có gọi nữa, bên kia công ty của đại diện Sim gặp phải nguy cơ tài chính nghiêm trọng. Đầu tiên vì muốn đánh sập Jong-jin mà anh ta đã hạ thấp mọi chi phí của các buổi triển lãm khiến công ty lỗ lớn. Min Yeong vốn đồng ý sẽ đầu tư, bây giờ lại chơi trò mất tích. Đại diện Sim cùng Đường Bí Lối chỉ đành chầu trực ở dưới tòa nhà cô ấy ở. Hôm đó cuối cùng anh ta cũng chờ được cô ấy xuống vứt rác. Đại diện Sim có tí hơi men trong người, tiện tay nhặt một hòn đá lên đi về phía Min Yeong. Cô ấy bị dọa sợ liên tiếp lùi về sau. Lúc này Uju đột nhiên xuất hiện, cô nói với đại diện Sim rằng công ty gặp nguy thì chẳng phải chuyện gì to tát. Nhưng nếu anh ta dùng hòn đá này quýnh người thì cuộc đời ông sẽ thật sự bị hủy hoại. Ông ta lúc này căn bản không muốn nghe cô dạy dỗ, giơ tay ném hòn đá về phía Min Yeong. Giờ phút then chốt, Uju đã đứng ra chịu trận thay tình địch rồi ngất luôn tại chỗ. Sau khi cô được đưa tới bệnh viện, Jong-jin đã vội tới bên giường bệnh túc trực bên cạnh chăm sóc cô. Sun-woo đề nghị Uju kiện đại diện Sim, nhưng cô lại lựa chọn tha thứ cho anh ta. Cứ coi như lần ra tay này đã xóa bỏ thù hận giữa anh ta và Jong-jin. Từ nay về sau hai người không còn qua lại nữa. Sun-woo chuyển lời của Uju tới đại diện Sim, anh ta ngơ ngác giây lát rồi che mặt bật khóc. Từ khi vợ anh ta mất thì việc báo thù Jong-jin đã trở thành động lực để đại diện Sim sống tiếp. Bây giờ bắt anh ta buông bỏ thù hận, đại diện Sim chỉ thấy bi thương và lạc lõng. Anh ta thấy có lỗi với Uju và cũng mờ mịt với tương lai của mình. Cuộc sống của anh ta, ngoài việc trả thù Jong-jin ra, anh ta đã không thể làm bất cứ chuyện gì khác nữa. Ngồi bên giường bệnh, Jong-jin vuốt ve khuôn mặt Uju. Chẳng mấy chốc cô đã tỉnh lại, khẽ nắm lấy tay anh. Anh mỉm cười hỏi cô có thấy khó chịu ở đâu không. Uju nói rằng trước kia mình là vận động viên nên thể lực khá tốt. Cú đập này là cô cố ý giơ đầu ra chịu trận, vì chỉ khi xuất hiện người bị hại, đại diện Sim mới chấm dứt việc bám lấy anh. Thấy Uju làm những việc này vì mình, trong lòng Jong-jin cảm thấy sự ấm áp xoa dịu trái tim lạnh lẽo của mình. Nhưng anh cũng có ước mong khác, đó là thật sự trở thành bạn bè với cô. Khi đó hai người có thể nói cười tán gẫu những chủ đề bình thường, chứ đừng có lúc này trò chuyện cũng dè dặt câu nệ. Nghe xong Uju ngoan ngoãn gật đầu, đây coi như là bước đầu tiên để hai người chính thức trở thành bạn bè. Do cuối cùng đại diện Sim không thể giải quyết được tổn thất tài chính nên buổi triển lãm của anh ta đã bị hủy bỏ. Kim Joo Ho lúc trước lựa chọn bắt tay với anh ta cũng không kịp trở tay, chỉ đành quay lại tìm Jong-jin hợp tác. Nhưng khi Kim Joo Ho đến công ty, anh lại cố ý hẹn Uju đi ăn cơm. Trong lúc dùng bữa, anh nói với cô rằng lần trước mình có việc nhờ ông ta, đã phải khổ sở chờ đợi 5 tiếng đồng hồ, nhưng đến cuối cùng ông ta vẫn tránh mặt không gặp, rồi lựa chọn hợp tác với đại diện Sim. Thế là anh đã âm thầm ghi mối thù này trong lòng. Bây giờ chính là thời cơ trả thù tốt nhất. Nghe xong Uju liếc nhìn đồng hồ, nhắc nhở rằng còn một lúc nữa mới đủ 5 tiếng. Dùng bữa xong cả hai vẫn còn thời gian nhâm nhi một ly cà phê rồi lom rom bước đi về công ty. Jong-jin cảm thấy rất thoải mái khi ở bên cạnh cô. Anh gần như không cần nhẫn nhịn gì nữa, muốn làm gì cũng có đầy đủ lý do và người ủng hộ. Có Uju bầu bạn, Jong-jin đã kéo dài đúng 5 tiếng đồng hồ rồi mới quay lại công ty. Trong lúc trao đổi với Kim Joo Ho, Jong-jin tuân thủ 100% chủ nghĩa tự do, không nhẫn nhịn. Cuối cùng cũng có lúc anh không phải chịu bất cứ ấm ức gì. Kim Hyun-ju bị chọc tức bỏ đi khiến Sun-woo đã có cái nhìn khác về anh. Tính cách của anh đã trở nên mạnh mẽ hơn nhiều, cùng với sự thay đổi này Jong-jin lấy hết dũng khí hẹn Uju đi cắm trại với mình.
Uju vui vẻ đồng ý, thế là hôm sau hai người lập tức xuất phát đi cắm trại. Trên đường anh nói với cô rằng 3 năm trước anh đã chia tay với Min Yeong ở khu cắm trại. Từ đó về sau dường như thời gian của anh cứ dừng mãi ở khoảnh khắc ấy. Cứ thế Jong Jin bắt đầu chán ghét bản thân, rõ ràng anh cực kỳ tức giận nhưng vẫn nhẫn nhịn. Hôm nay anh quyết định đưa Uju tới đó chơi. Vì anh cảm thấy thế giới của anh khôi phục lại màu sắc là nhờ đã gặp được cô. Từ xa chủ khu cắm trại đã ra ngoài đón tiếp Jong Jin vì là khách quen. Thấy anh lại bắt đầu đi cắm trại và Uju đứng bên cạnh. Ông lập tức hiểu ra mùa đông lạnh lẽo khóa cửa trái tim băng giá của Jong Jin đã qua rồi. Uju có lẽ đã hóa thành mùa xuân, mang sức sống tình yêu mới tới cho anh. Khi màn đêm buông xuống hai người cùng nhau dựng xong lều, sau đó ngồi trên bãi cỏ đốt lửa trò chuyện. Ngày thường Jong Jin trầm mặc ít nói, nhưng hễ nhắc tới đề tài có liên quan đến cắm trại là bắt đầu thao thao bất tuyệt. Anh còn hẹn Uju lần sau cùng nhau tới cắm trại trong một khu rừng khác. Uju không chắc chắn, vì dù sao cô cũng không thích cắm trại lắm. Nhưng từ cảm nhận trước mắt thì cảm giác đi cắm trại cũng rất là chill. Nói xong hai người nhìn nhau cùng mỉm cười. Khi Uju và Jong Jin đang đắm chìm trong bầu không khí mập mờ, chưa hẳn là người yêu. Trong nhà đã xảy ra chuyện lớn, mẹ của ba chị em bỗng tới nhà. Nhưng bà đứng ở cổng mở kiểu gì cũng không được. Mãi đến khi bạn trai của Hee-ja trở về thấy một bác gái xa lại lén la lén lút trước cổng thì xảy ra tranh cãi. Cũng chính vì thế bà mới biết hóa ra ngôi nhà của ba chị em họ đã bị Hee-ja cướp mất. Tối đó mẹ và ba chị em họ khóc như mưa, bà thương các con bị bắt nạt ra nông nỗi này mà không chịu kể khổ một câu với mình. Lúc này Uju nhận được tin nhắn của Jong Jin. Anh rất biết ơn cô, nhờ có sự xuất hiện của cô nên anh mới thoát khỏi được hòn đảo cô độc. Nhưng xem tin nhắn xong Uju lại khóc càng buồn bã hơn. Hôm sau mẹ bưng canh rong biển lên. Bây giờ mọi người mới nhận ra hôm nay là sinh nhật của Uju, nhưng tất cả đều không vui nổi nhất là Uju. Vì để ở bên mẹ hôm nay cô quyết định trốn làm, chỉ gửi tin nhắn xin nghỉ đột xuất cho Jong Jin. Biết tin hôm nay cô không tới, Jong Jin hơi buồn bã vì anh từng xem qua hồ sơ của Uju nên biết được hôm nay là sinh nhật cô và còn muốn cùng cô đón sinh nhật. Jong Jin thất thần như vậy khiến Sun U hớn ha hớn hở. Anh ấy vừa nhìn đã nhận ra bản thân đang rối rắm vì tình. Sun U nói đúng là phải tìm cơ hội cảm ơn Uju. Chính cô đã khiến con người nhàm chán trước mắt anh trở nên biết buồn biết vui. Tính cách cũng tươi sáng hơn của con tim đang bị mắc kẹt trong căn hầm tối tăm. Uju ngồi đối diện với mẹ, cô kể bà nghe mọi chuyện. Từ lúc cô xông vào tang lễ của bố. Hôm đó Uju ăn mặc rất quyến rũ, muốn làm ầm ĩ một trận trong tang lễ để trút hết những oán giận. Vì bị bố vứt bỏ trong 13 năm này, nhưng kết quả của lần trả thù này lại khiến cả ba chị em họ bị đuổi ra khỏi nhà. Từ đó về sau trong lòng cô luôn có một tảng đá đè lên lồng ngực cực kỳ ngột ngạt. Uju trước giờ luôn kiên cường, cuối cùng đã nói ra suy nghĩ yếu ớt nhất trong lòng cho mẹ nghe. Cô khóc y như một đứa trẻ trước mặt mẹ. Uju ở nhà với mẹ, hai mẹ con ngồi đối diện với nhau yên lặng dùng bữa không hề nói một câu dư thừa nào. Cơm nước xong hai mẹ con ngồi trên sofa trò chuyện. Uju kể về tình hình gần đây của chị cả và em trai, còn đưa mẹ tới quán karaoke nơi em trai làm việc. Ji-gu rất hốt hoảng khi thấy mẹ, cậu vội kéo chị gái tới chỗ khác trò chuyện riêng. Cậu nói rằng Jong Jin vừa xách bánh sinh nhật tới đây, nói muốn đón sinh nhật với cô. Bây giờ anh đang chờ ở phòng bên cạnh, ngày thường Jong Jin là người cùng việc nhưng hôm nay lại rất khác thường. Anh tan làm đúng giờ để đi mua bánh chúc mừng sinh nhật. Uju biết anh đến đây. Cô chợt hốt hoảng, lỡ mẹ cô phát hiện Jong Jin là con trai của mẹ kế chắc chắn nơi này sẽ biến thành vườn địa đàng. Khi hai chị em đang nói chuyện với nhau, mẹ hai người ngồi chờ ở trước quầy lễ tân. Jong Jin đi đến trước quầy thì bắt gặp bà. Hai chị em trò chuyện xong quay trở lại thì phát hiện mẹ đang ngồi nói chuyện với Jong Jin. Trông cả hai có vẻ rất hợp ý nhau qua lời miêu tả của Ji-gu, mẹ nhận ra Jong Jin và Uju đang trong giai đoạn mập mờ. Bà có ấn tượng rất tốt về anh, bà cảm thấy anh là người đàn ông đứng đắn. Sau khi tan làm, Ji-gu dẫn mẹ về nhà trước để lại không gian cho hai người họ. Hai người đến một quán rượu nhỏ, Jong Jin hơi say trở nên rất thẳng thắn. Anh kể ban nãy trong lúc trò chuyện với mẹ cô, anh đã thừa nhận mình thích cô. Còn mẹ cô không hỏi han các vấn đề riêng tư của anh như gia đình, công việc vân vân giống các bậc trưởng bối khác. Bà chỉ hỏi anh thích con gái mình ở điểm nào. Chính vì cô lạnh lùng, luôn thể hiện khía cạnh chân thực với anh cho nên anh mới dần thích cô. Đối mặt với lời tỏ tình này, Uju không hề từ chối. Trên đường về nhà, một chiếc xe đạp lao tới từ phía đối diện. Jong Jin bất giác kéo cô lại, thế là hai người thuận thế nắm lấy tay nhau. Buổi tối Sun U ở lại công ty tăng ca, Yang Min cũng đến công ty. Sau khi đại diện Sim bị bắt, tin tức Yang Min phản bội lại Jong Jin đã lan khắp ngành nên không ai dám tiễn anh ta. Yang Min cùng Đường Bí Lối chỉ đành tới cầu xin Jong Jin thu nhận mình. Anh ta nói với Sun U nếu Jong Jin có thể tha thứ cho Uju thì sao không thể tha thứ cho mình. Sun U sinh nghi nên quyết dò hỏi mới biết. Hóa ra trước kia Uju cũng từng làm gián điệp cho đại diện Sim. Hôm sau đi làm, Sun U hẹn Uju nói chuyện riêng, anh ấy muốn biết những gì Yang Min nói có thật không. Uju có từng giúp anh ta hại Jong Jin không? Uju không hề nói dối, cô thẳng thắn thừa nhận tất cả. Điều này khiến Sun U chẳng hiểu ra làm sao cả. Tuy rằng lập trường của cô mờ mịt không rõ, nhưng may là công ty vẫn chưa bị hủy hoại mà Uju và Jong Jin cũng thật lòng thích đối phương.
Sun U mong cô có thể tự nói ra sự thật với Jong Jin, vì nếu để anh biết được từ miệng người khác thì anh sẽ càng suy sụp hơn. Tối đó Uju đến nhà Jong Jin dùng bữa cơm nước xong, hai người tán gẫu với nhau. Jong Jin nhắc tới chú Dae Hong ở khu cắm trại, ông ấy là người đàn ông từng tái hôn với mẹ. Ông cũng là người đàn ông đầu tiên ngoài bố ruột mà được anh gọi là bố. Sau đó mẹ lại tiếp tục tái hôn, Jong Jin cũng trải qua cuộc sống nay đây mai đó. Mẹ chính là nguồn gốc mọi bất hạnh của anh, là điểm yếu mà anh rất khó khắc phục. Anh muốn giấu đi không để ai phát hiện ra, khi đó anh mới có thể sống lương thiện được. Nhưng anh luôn bị người khác phản bội. Jong Jin bộc bạch tất cả với cô là muốn hẹn hò nghiêm túc với Uju. Nói xong anh quay lại nhìn Uju lòng đầy tâm sự, anh hỏi cô có muốn ở lại qua đêm không. Nghe xong Uju gật đầu đồng ý ở lại nhà Jong Jin, cơ thể cô không ngừng run rẩy. Cô lập tức gọi điện cho chị cả. Lúc này trong đầu cô có một sự điên cuồng nhưng rất tỉnh táo. Cô biết rõ quyết định của mình là sai, nhưng hormone tình yêu khiến cô bị ghim tại chỗ, có sao cũng không nỡ đi. Hye Seong không rõ chuyện gì, chỉ biết tối nay hình như Uju không về nhà bèn đồng ý giúp cô tìm cớ đối phó với mẹ. Uju và Jong Jin vừa uống rượu vừa trò chuyện tình cảm thăng hoa, hai người trao nhau nụ hôn nồng thắm, rồi quấn quýt bên nhau suốt đêm. Mẹ ở nhà biết được tối qua cô không về nhà cũng không ngạc nhiên chút nào. Vì bà đã gặp Jong Jin rồi, nếu Uju có bạn trai thì không về nhà là lẽ thường tình. Nói xong Uju mẹ lại bắt đầu cằn nhằn. Hye Seong bảo cô nên nhanh chóng chuyển khỏi nhà Yeon Jun, vì dù sao cả hai cũng đều là nam nữ độc thân sống chung với nhau, nhưng lại không phải người yêu thì không hay cho lắm. Hôm sau Jong Jin tỉnh lại, nhìn thấy bữa sáng Uju nấu cho anh thì mỉm cười. Anh vui vẻ ngồi xuống thưởng thức. Uju tới công ty từ rất sớm. Trước khi vào làm cô hẹn gặp mặt Sun U lần nữa. Uju xin anh ấy tạm thời đừng nói ra chuyện mình phản bội Jong Jin. Nếu phải nói thì ít nhất cũng để tự cô nói ra. Sun U đồng ý và nói anh ấy sẽ nhẫn nhịn cho đến khi buổi triển lãm kết thúc. Nhưng đến lúc đó Uju chắc chắn phải nói với Jong Jin. Một bên khác, bạn trai sống chung với Hija gần đây đang kẹt tiền. Ông ta nợ tiền do đánh bạc mà không biết phải kiếm tiền như thế nào vào đường cùng. Ông ta bắt đầu để ý tới ngôi nhà của nhân tình mình, định lừa mẹ của Uju rằng chỉ cần cho ông ta một khoản tiền thì ông ta sẽ giành lại nhà giúp bà. Nhưng mẹ của Uju rất thông minh và tinh tế, bà ấy không hề bị mắc bẫy rồi quả quyết từ chối ông ta. Cuối cùng ông ta chỉ có thể cắn răng nhảy sạch tất cả vàng bạc trang sức của Hija, rồi dứt khoát chia tay bà ta, sau đó bỏ đi. Ông ta vốn không sợ Hija đi báo cảnh sát, bởi vì ông ta đã nắm được thóp của bà ta. Đó chính là việc Hija lén giấu di thư của chồng không chịu công khai. Sau khi bị tình nhân cướp bóc, bà ta lại tìm Min Yeong để có thêm tiền. Min Yeong không chịu đựng nổi bà ta từ rất lâu rồi, thế là đứng ngay cửa nhà nói ra hết chuyện. Năm đó cô ấy đã làm tổn thương Jong Jin như nào, cắm sừng anh ra sao, rồi tàn nhẫn chia tay thế nào. Mà lý do khiến cô làm những điều đó đều là vì Hija. Hóa ra khi hai người hẹn hò, Hija thường lấy danh nghĩa mẹ chồng tương lai đòi tiền Min Yeong. Cô không chịu nổi sự quấy rối mới phải biến thành người xấu xa như vậy. Tất cả những lời này đều lọt vào lỗ tai Jong Jin đang đứng đối diện. Anh mở cửa kéo mẹ vào nhà hỏi bà ta đã lấy bao nhiêu tiền của Min Yeong. Bà mẹ ấy thế mà lại tiếp tục ăn vạ kêu rằng Min Yeong làm Jong Jin tổn thương nên chẳng cần phải trả lại tiền làm gì. Thậm chí bà ta còn phải đòi thêm tiền bồi thường tổn thất tinh thần nữa. Hai người ông nói gà, bà nói vịt nên Jong Jin không muốn nói chuyện tiếp nữa. Biết mẹ muốn ở lại, Jong Jin cũng không trả lời mà đi thẳng ra khỏi cửa. Hôm nay mẹ Uju gọi cả ba đứa con tới nói rằng năm đó khi bà và bố của họ ly hôn, đối phương đã hứa sau khi mất đi sẽ để căn nhà lại cho ba người con, cho nên sau khi tái hôn vẫn không bán nhà đi. Tuy bố họ là một tên khốn nạn, nhưng bà ấy tin rằng ông ta đã giữ gìn căn nhà cả đời, thì sẽ không đột nhiên giở trò mà để lại cho Hija sau khi mất. Bởi vậy mà bà cảm thấy chuyện này không hề đơn giản. Bà quyết định đi hỏi người cô đằng nội trước. Nếu bà ấy không rõ thì bà sẽ tìm Hija để hỏi thẳng. Lúc này bà mẹ dẫn Jigu tới tìm người cô để hỏi chuyện liên quan tới Hija, nhưng bà ấy nói thẳng rằng hẳn là Uju càng biết rõ về những chuyện này hơn cô, không những từng gặp con trai của người phụ nữ kia, mà trước đây còn định xông vào căn nhà và bị Hija báo cảnh sát bắt đi. Nghe nói Uju phải chịu uất ức đến thế, người mẹ lập tức nổi giận. Jigu vội vàng báo tin cho Uju, cô chỉ đành gác lại công việc vội vàng tới nơi làm việc của em trai để giải thích. Uju nói với mẹ rằng con trai của người kia là một người tốt, không chỉ xin lỗi mà còn muốn trả lại nhà. Uju đã tha thứ cho anh rồi. Sau khi giải thích rõ ràng xong, cả nhà Uju tụ họp tại đây. Uju ra khỏi phòng nghe cuộc gọi của Jong Jin. Cô vô tình gặp Yeon Jun cùng tới với Hye Seong và cả Jong Jin đang tới đây. Thế là họ mời anh gia nhập với cả nhà. Trong lúc Jigu đang hát, Uju lặng lẽ nhìn Jong Jin. Trong lòng vừa phấn khích vừa bất an, bởi vì cô không nói với mẹ chuyện người mình thích chính là con trai của kẻ thù khác, với sự lo lắng của Uju. Trông mẹ rất thích Jong Jin, sau khi hát xong còn mời anh sau này tới nhà làm khách. Jong Jin đi được nửa đường, phát hiện quên đưa một thứ cho Uju bèn gọi điện cho cô. Uju bảo Jong Jin đừng quay lại, đợi cô sẽ đến gặp anh. Yeon Jun phát hiện Uju muốn gặp mặt Jong Jin thì bất mãn cảm giảm mấy câu. Vừa quay đầu lại thì thấy Hye Seong đang nhìn mình chằm chằm. Cô ấy nói rằng Yeon Jun không thích Jong Jin. Yeon Jun vốn định trả lời qua loa lấy lệ, nhưng Hye Seong rất hiểu anh ấy.
Jong Jin có thể khiến Yoon Jun bất mãn như vậy chắc chắn có vấn đề kia không nhỏ chút nào. Hye Seong đoán đối phương là người đã có vợ hoặc là có con, hoặc là nợ nần chồng chất. Thị trường cả đều bị Yoon Jun phủ nhận hết, anh ấy thực sự không thể nói ra được lý do thật sự, nên chỉ đành đợi Uju đích thân nói cho chị gái biết. Uju tạm biệt Jong Jin xong chạy tới gặp Hye Seong và Yoon Jun. Hye Seong chẳng nói chẳng rằng tát cô một cái đau điếng rồi mắng cô không thấy. Mẹ đã phải trải qua những chuyện gì hay sao mà còn ở bên người đã có vợ được cơ chứ? Thấy chị gái hiểu lầm như vậy, Uju không giải thích mà chỉ đứng yên tại chỗ. Lặng lẽ chảy nước mắt, Yoon Jun đứng cạnh hết cách đành dứt khoát nói thân phận của Jong Jin ra. Anh chính là con trai của người phụ nữ mà bố ba bọn họ ngoại tình. Uju vốn định đi làm ở công ty của Jong Jin để chờ thời cơ trả thù, nào ngờ lại đem lòng yêu anh. Nghe vậy quả nhiên Hye Seong vô cùng sửng sốt, nhưng điều khiến cô ấy tổn thương hơn là rõ ràng Yoon Jun biết tất cả, nhưng lại giúp Uju giấu mọi người. Uju khóc nức nở không ngừng xin lỗi Hye Seong, nhưng cô ấy vẫn không thể chấp nhận nổi chuyện này rồi phẫn nộ quay người rời đi. Đợi khi bình tĩnh lại, Hye Seong yêu cầu Uju từ chức ngay lập tức, nếu không cô ấy cũng sẽ hành động theo cách riêng của mình. Người mẹ ở nhà lúc này vẫn không hề hay biết gì, còn đang lên kế hoạch nấu chút banchan cho Jong Jin. Bà thích chàng trai này vô cùng, vừa tạm biệt đã nôn nóng tạo ra cơ hội gặp mặt lần nữa. Hôm nay Hye Seong tan làm sớm, còn nhờ Ji-gu tới hiệu thuốc mua một hộp thuốc an thần, nói rằng rất có thể mẹ sẽ cần dùng đến. Cậu bạn nghe chị gái nói vậy trong lòng cũng ngầm hiểu ra chuyện gì sắp xảy ra. Có vẻ như Hye Seong định nói chuyện của Jong Jin với mẹ. Lúc Ji-gu về tới nhà, quả nhiên chị ấy đang nói về thân phận của Jong Jin. Người mẹ ngồi trên ghế nghe những lời này thì liền ngơ người ra. Sau đó uống vội thuốc Ji-gu mua về, nước mắt bà vô thức lăn dài. Yoon Jun báo chuyện này cho Uju kêu cô chuẩn bị tinh thần về nhà. Trải qua trận chiến khốc liệt chuyện đến nước này, Uju chẳng còn cái cớ nào để do dự thêm nữa. Cô thu dọn đồ đạc rồi cứ thế rời khỏi công ty, không bao giờ quay lại nữa. Bên cạnh đó Hee-ja suốt ngày ở trong nhà con trai. Jong Jin quyết định ngày mai sẽ đi công tác một tuần, hy vọng khi trở về mẹ có thể chủ động rời đi. Mẹ anh bực bội nhưng vẫn tỏ vẻ đồng ý. Sau đó lại bắt đầu hỏi thăm về bạn gái mới của Jong Jin, bởi vì bà ta nhìn thấy rất nhiều banchan trong tủ lạnh, chỉ có đối tượng đang hẹn hò mới nấu banchan cho nhau như thế. Nhưng Jong Jin chẳng nói gì cả. Sau chuyện của Min Yeong, anh không muốn để mẹ tiếp cận người mình thích nữa. Lúc rời khỏi nhà, Jong Jin tranh thủ đi tìm Min Yeong và hứa rằng sẽ từ từ trả số tiền mà mẹ mình lấy đi cho cô ấy. Khi anh đang cố gắng bù đắp lỗi lầm mà mẹ gây ra thì mẹ anh lại đưa người tới xem nhà, muốn bán căn nhà của ba chị em đi càng nhanh càng tốt. Tai mắt của Nam In báo chuyện này cho ông ta. Ngay lập tức biết mẹ của Jong Jin có tiền trong tay, Nam In lập tức mở một đoạn ghi âm lên. Đó là đoạn ghi âm cuộc điện thoại trước đó của hai người. Hóa ra trước khi mất khỏi thế gian, bố Uju để lại di ngôn rằng muốn để nhà lại cho ba người con. Hee-ja rất tức giận vì nếu vậy thì bà ta chẳng lấy được gì cả. Thế nên bà ta quyết định giấu di ngôn đi, không công bố với bên ngoài. Jong Jin đang đi công tác đột nhiên thấy Sun U theo tới tận đây. Anh ấy thấy Uju mãi không chịu từ chức thì rất lo lắng. Nghĩ đi nghĩ lại vẫn cảm thấy phải nói chuyện cô ấy và Yang Min bắt tay nhau bem sau lưng Jong Jin. Jong Jin nghe xong không hề căm hận Uju mà lại rất muốn biết tại sao cô làm như vậy. Đêm hôm đó tất cả mọi người đều đi tìm Uju. Nhưng dù là Jong Jin, Yoon Jun hay là Ji-gu cũng không ai gọi được cho cô hết. Uju không dám nhận cuộc gọi từ Jong Jin, vì Sun U gửi tin nhắn tới nói rằng Jong Jin đã biết chuyện của cô và Yang Min. Nhưng Jong Jin giữ vững kiên trì gọi đi gọi lại, cuối cùng cũng gọi được cho cô. Câu đầu tiên không phải chất vấn Uju mà là quan tâm xem cô đang ở đâu. Jong Jin nói với Uju rằng cô không làm chuyện sai trái gì quá to tát cả. Anh không hề bận tâm chuyện đó đâu. Thấy anh khoan dung như vậy, Uju khóc càng buồn bã hơn. Thế là cô cũng quyết định nói ra bí mật của mình. Địa điểm hai người hẹn gặp mặt là trước cửa nhà của cô trước kia. Uju kể ra chuyện bố mình và mẹ anh bà Hee-ja ngoại tình. Nơi đây vốn là nhà của Uju, cho đến khi bị mẹ anh cỡ mất. Từ đó về sau Uju muốn trả thù Jong Jin nhưng lại phát hiện ra anh khác bà ta. Anh là một người vừa dịu dàng vừa lương thiện. Nghe vậy Jong Jin bèn ôm cô vào lòng. Anh không những không để bụng việc bị Uju lừa gạt mà còn thấy nợ cô rất nhiều vì những gì mẹ mình gây ra. Uju khóc nức nở trong lòng Jong Jin, nói rằng người nhà cô đã biết thân phận của anh rồi. Có lẽ sau này hai người không thể gặp mặt được nữa. Jong Jin không nói gì, anh biết mẹ mình đã gây ra tổn thương vô cùng to lớn cho gia đình Uju. Anh thực sự không có tư cách gì để tiếp tục ở lại bên cạnh cô. Sau khi ôm xong anh lặng lẽ quay người rời đi. Hôm sau Jong Jin không tới công ty mà tới ngôi nhà đó để tìm mẹ mình, nhưng tiếc là không ai ở bên trong. Qua môi giới nhà đất, Jong Jin biết được mẹ anh đã nhanh chóng bán ngôi nhà đó đi với giá thấp. Lúc này Sun U gọi điện bảo Jong Jin về công ty xử lý hợp đồng. Jong Jin cân nhắc một chút rồi chỉ đành đứng dậy quay về công ty. Sắp tới công ty sẽ tổ chức triển lãm. Trong thời gian đó tuy cơ thể Jong Jin đang làm việc nhưng lý trí vẫn quẩn quanh chuyện của Uju và ngôi nhà kia. Do việc này mà buổi triển lãm vừa kết thúc, Jong Jin cả năm chưa từng nghỉ một ngày nào lại xin nghỉ phép trong một tuần. Anh cần một tuần để xử lý vấn đề của mình. Sun U cảm thấy anh đang buồn bực bởi chuyện cô bạn gái của mình đã đâm mình sau lưng.
Nhưng Jong Jin lại lắc đầu, anh nói thẳng rằng anh rất thấu hiểu hành động của Uju và cô không làm sai gì cả. Sau khi rời khỏi công ty của Jong Jin, cô lại quay về làm việc ở hiệu thuốc. Sau khi về nhà, Uju nói chuyện với mẹ rất lâu, người mẹ nói bà sẽ không tha thứ cho Hee-ja và cũng không chấp nhận anh được. Người sai thì vẫn cứ sai dù cho có thế nào. Uju gật đầu hứa rằng sau này sẽ không gặp mặt Jong Jin nữa. Thế là cuộc sống dường như trở lại giống trước kia, nhưng lại càng trầm lặng và xa cách hơn so với quá khứ. Hye Seong suốt ngày không ở nhà, cô ấy bận tìm nhà để chuyển khỏi nhà Yeon Jun. Dường như cô cũng im lặng ít nói, còn dự định nghỉ công việc ở hiệu thuốc sinh vật. Trong nhà dường như chỉ còn sót lại Ji-gu và Yeon Jun là hai luyên thuyên với nhau nghe. Trong kỳ nghỉ, Jong Jin lại quay trở lại khu cắm trại nhớ lại từng chuyện giữa anh và cô. Khi cả hai tới khu cắm trại vào lần trước chuyện mới đó, mà giờ nghĩ lại như cách cả đời người vậy. Lúc anh tới căn nhà gỗ nhỏ của chú Đê Hong thì đúng lúc ông ấy đang định ra ngoài. Thấy Jong Jin đến, ông bèn ngồi xuống nói chuyện với anh một lát. Ông kể rằng vài ngày trước Hee-ja có tới đây một lần để đòi lá thư trước đó để lại ở đây. Ông không biết bà ta có ý đồ gì bèn trả lời rằng mình đã tiêu hủy nó rồi. Hee-ja nghe vậy thì nổi giận đùng đùng, tức tối rời khỏi khu cắm trại. Nhưng thực tế ông ấy không hề tiêu hủy lá thư, nói rồi ông ấy đưa nó cho Jong Jin. Jong Jin mở ra xem, vậy mà lại là di thư mà bố Uju để lại. Di thư có viết rằng ngôi nhà đó là tài sản để lại cho ba chị em. Thấy vậy Jong Jin cất kỹ di thư và rất cảm kích vì ông đã đưa nó cho mình. Jong Jin về nhà thấy mẹ đang ăn mì gói với vừa hay bà ta chủ động tới cửa. Jong Jin cũng chẳng cần phải đi khắp nơi tìm mẹ mình nữa. Anh nói cho bà ta biết di thư đang nằm trong tay mình. Bây giờ anh muốn trả lại cho cả nhà Uju. Thấy Jong Jin định ra khỏi cửa, Hee-ja lập tức đi tới ngăn cản. Bà ta nói rằng mình không có bức di thư này thì không thể sống nổi, nhưng nội tâm Jong Jin không có chút gợn sóng nào cả. Anh quay người rời khỏi nhà. Cùng lúc đó Nam In tới tìm Uju phát đoạn ghi âm di thư cho cô nghe. Trước đó Hee-ja từng gọi điện với Nam In nói về chuyện di thư. Bà ta hận tới nghiến răng nghiến lợi, không ngờ trước khi mất, chồng cũ vẫn muốn để căn nhà lại cho các con. Biết được bố có để lại di thư, cô lập tức hỏi Nam In di thư đang ở đâu. Nhưng ông ta chỉ muốn xúi giục Uju tới đồn cảnh sát báo cáo Hee-ja để trả thù bà ta. Chứ thực tế thì ông cũng không biết di thư đang ở đâu. Sau khi biết sự thật rằng Hee-ja giấu di thư đi để chiếm đoạt ngôi nhà đó, Uju không vội vàng báo cảnh sát đòi lại nhà, mà suy nghĩ dựa trên lập trường của Jong Jin. Uju gọi điện cho mẹ nói rằng dù ba chị em không có ngôi nhà đó thì vẫn sẽ sống rất hạnh phúc, nhưng nếu Hee-ja không có nhà thì khả năng cao sẽ ảnh hưởng tới cuộc sống của Jong Jin. Jong Jin từng nói mẹ là người anh muốn cách càng xa càng tốt. Uju không muốn anh bị liên lụy vì chuyện này. Cô hy vọng Jong Jin được sống hạnh phúc hơn bất cứ ai. Nói xong những lời này, không đợi mẹ trả lời, Uju đã cúp máy ngay. Nhưng Jong Jin đứng cách đó không xa lại nghe rõ mồn một những gì cô nói. Mắt anh rưng rưng cảm kích vì Uju tốt bụng suy nghĩ cho mình. Một lúc sau, Jong Jin đi tới nhét di thư để trong ba lô vào tay Uju và bảo cô hãy đưa cả nhà chuyển về ngôi nhà đó. Vì chỉ khi Uju sống hạnh phúc anh mới cảm thấy hạnh phúc. Dưới sự kiên trì của Jong Jin, Uju mang di thư về nhà và kể cho Hye Seong và Ji-gu biết sự thật. Vào ngay tối hôm đó, nhìn di thư của bố, Hye Seong bật khóc nức nở. Cô ấy rất căm hận bố và luôn muốn trả thù. Tuy Hye Seong không mạnh mẽ và can đảm lao đầu vào xe như Uju, nhưng cô ấy cũng thầm hạ quyết tâm đợi đến khi bố già yếu cần con cái chăm sóc thì cô ấy sẽ là người đầu tiên lạnh lùng bàng quang. Nhưng nay tất cả căm hận đều chợt tan biến hết. Hye Seong khóc xong hỏi Uju định làm gì tiếp theo, nhưng cô cũng không biết mình phải làm gì nữa. Hôm sau, hai chị em cùng Yeon Jun đi tìm luật sư. Luật sư cảm thấy nếu Hee-ja không muốn hòa giải trả lại căn nhà, vậy thì ba chị em có thể kiện bà ta. Sau khi hỏi xong, Jong Jin gửi tin nhắn cho Uju hẹn gặp mặt vào tối nay. Hôm nay Jong Jin về công ty kể hết nguồn cơn tất cả mọi chuyện giữa mình và Uju cho Sun U nghe. Sun U không biết phải nói gì, chỉ cảm thấy Uju và Jong Jin đều là người đáng thương. Jong Jin quyết định từ chức bởi vì anh muốn dùng tiền nghỉ hưu và cổ phần để bồi thường tiền vi phạm hợp đồng bán nhà của mẹ. Trước đó Jong Jin từng đến tìm người mua ngôi nhà kia. Anh nói rằng căn nhà liên quan tới vấn đề di thư và còn rất nhiều chuyện phiền phức chưa được giải quyết, nhờ vậy mà người mua đồng ý từ bỏ căn nhà. Nhưng theo như hợp đồng, Jong Jin phải chi trả khoản tiền vi phạm hợp đồng tương ứng. Jong Jin không có ý kiến gì, lặng lẽ gánh khoản nợ này. Buổi tối Jong Jin và Uju hẹn gặp mặt trong quán mì, hai người vừa ăn vừa nói chuyện. Jong Jin nói anh sẽ khuyên mẹ mình hòa giải. Nếu bà ta kiên quyết không muốn trả thì Uju cứ kiện mẹ anh. Theo như lời luật sư đã nói, Jong Jin không có ý kiến gì cả và cũng sẽ không làm bất cứ chuyện gì giúp mẹ anh hết. Hôm sau, người mẹ tới tìm Hee-ja. Bà nói với Hee-ja rằng bà thấy Jong Jin là một chàng trai vừa lương thiện, vừa cô độc. Bà sẽ nể mặt Jong Jin nên chỉ cần Hee-ja yên lặng rời khỏi đây thì bà sẽ không tới đồn cảnh sát kiện bà ta nữa. Nói đến nước này, người mẹ cảm thấy mình đã đủ nhân nghĩa rồi, nhưng Hee-ja vẫn ngu muội chẳng chịu tỉnh ngộ. Bà ta thực sự không hiểu nổi tại sao bà lại mềm lòng vì Jong Jin. Thậm chí bà ta còn tưởng cả nhà Uju bắt nạt anh. Người mẹ không nói gì nữa mà rời khỏi đó luôn. Vừa ra khỏi cửa, người mẹ đã đụng mặt Jong Jin. Bà nói thẳng rằng không muốn động đến pháp luật. Hy vọng Jong Jin cũng cố gắng vì điều đó.
Dù cả nhà Uju chấp nhận buông tha Hy ra, nhưng tên nhân tình lại tới thẳng đồn cảnh sát để báo án. Ông ta tố cáo bà ta lén giấu di thư và nộp lại đoạn ghi âm lên. Rất nhanh cảnh sát đã gọi điện cho Hy ra, yêu cầu bà ta tới đồn phối hợp điều tra. Khi bị dồn vào đường cùng lúc này mới thấy hối hận, bà ta khóc lóc nói với Jong Jin rằng thực ra bà ta cũng muốn sống thật tốt, nhưng ngụp lặn trong cuộc sống thối nát quá lâu khiến bà ta gần như mất đi khả năng bắt đầu lại. Jong Jin chỉ an ủi bà ta rằng chỉ cần quyết tâm thì lúc nào quay đầu cũng vẫn kịp thôi. Sau khi giải quyết xong việc căn nhà, người mẹ muốn mời Jong Jin tới nhà ăn một bữa cơm. Coi như khởi đầu của việc hòa giải, ngày tới làm khách Jong Jin đặc biệt mua một bó hoa mang đến. Vừa đi tới cửa nhà Eun Jun, anh đã nhìn thấy Uju đợi từ rất lâu. Để tránh bầu không khí trên bàn ăn trở nên gượng gạo, Uju đuổi hết mọi người đi chỉ để lại mình. Jong Jin và mẹ ngồi đối diện nhau, mẹ Uju vẫn rất quan tâm yêu thương Jong Jin. Bảo anh nếu muốn ăn panchan gì thì cứ nói với bà sẽ nấu rồi mang tới nhà anh. Thấy bà quan tâm mình như vậy, Jong Jin lại cảm thấy hơi áy náy. Ăn cơm xong, Jong Jin và Uju gặp mặt nhau. Uju vốn định nói chia tay nhưng mãi chẳng thể nào thốt lên thành lời, nên chỉ đành xin Jong Jin cho cô thêm chút thời gian. Hiện giờ tình hình kiện tụng của Hy ra không hề lạc quan, Nam In đích thân tố cáo bà ta. Cách giải quyết tốt nhất là nhận được thư tha thứ của ba chị em nhà Uju. Hy ra biết điều này rất khó khăn nhưng vẫn quyết định thử xem thế nào. Bà ta chỉ đành tìm cô của Uju để xin số điện thoại Uju. Ban đầu bà ấy không thèm quan tâm, nhưng Hy ra tới tìm mấy ngày liên tục, bà ấy chỉ đành báo chuyện này cho cô Uju. Nghĩ mãi cuối cùng vẫn quyết định tới cửa hàng của cô mình. Hy ra nhìn chằm chằm cô rất lâu, lúc này mới nhớ ra mình từng gặp cô ở công ty của Jong Jin. Hơn nữa cô còn chính là đứa con gái thứ hai từng đến tang lễ gây sự. Hy ra thực sự rất kinh ngạc, không kìm được kết nối mọi chuyện lại và đoán chắc rằng tất cả là do cô giở trò để trả thù bà ta, mà Uju xin vào công ty Jong Jin khiến bà ta thân bại danh liệt. Uju không nói gì nhiều với bà ta, chỉ nói rằng mình sẽ gửi thư tha thứ cho bà ta. Nhưng điều này không có nghĩa là tha thứ, mà cũng chẳng có nghĩa là hòa giải. Chỉ vì Uju thích Jong Jin cho nên hy vọng từ giờ mẹ của anh có thể sống thật tốt. Hy ra nghe thấy vậy mới biết tình cảm giữa Uju và Jong Jin. Ban đêm bà ta về nhà Jong Jin, bà ta hỏi con trai có phải cũng yêu Uju hay không. Jong Jin gật đầu nói rằng sau khi gặp Uju, anh mới lần đầu hiểu rõ hai từ hạnh phúc. Lời nói của con trai khiến Hy ra nghẹn ngào, không ngờ uất ức cả đời mà con trai phải gánh chịu, khi ở bên cạnh mình lại được con gái của kẻ thù chữa lành. Cuối cùng Hy ra trả lại căn nhà ba chị em, Uju cũng sắp chuyển về nhà cũ. Trước khi chuyển nhà, Uju lại hẹn Jong Jin tới khu cắm trại, hai người thả bước trên con đường dài rợp bóng cây, rồi kể về những thay đổi của mình từ sau khi gặp đối phương. Jong Jin cảm ơn Uju vì cô đã mang đến tình yêu to lớn cho anh hơn bất cứ ai. Nó lớn đến mức đủ để thay đổi cuộc đời anh, từ nay về sau anh sẽ không ủ rũ nữa. Anh sẽ sống một cuộc đời thật thú vị. Lúc tạm biệt hai người ôm nhau rất lâu. Tuy đến cuối cùng Uju cũng không nói lời chia tay, nhưng Jong Jin biết cái quay lưng này chính là sự chia xa dài đằng đẵng. Có lẽ bọn họ sẽ không gặp lại nhau trong một thời gian rất dài. Về sau một năm nháy mắt đã trôi qua, quỹ đạo cuộc sống của ai cũng có thay đổi. Hye Seong và Eun Jun trở thành người yêu, tình cảm ổn định, đang chuẩn bị tính đến chuyện cưới gả. Sau khi Jong Jin từ chức, Sun U mời Min Yeong về tiếp nhận vị trí của Jong Jin. Trong lời mời này không chỉ vì chuyện công mà vì tâm tư riêng của anh ấy. Thực ra anh ấy vẫn luôn thầm yêu Min Yeong, nếu cô về công ty thì anh ấy sẽ được ở bên cạnh người mình thích. Uju vẫn làm việc trong giới triển lãm, giữ quan hệ với đồng nghiệp trước đây. Nhưng không ai biết Jong Jin đã đi đâu khi đi qua nơi mà hai người thường tới. Uju luôn vô thức bước chậm lại, hy vọng quay đầu lại là nhìn thấy bóng dáng của người thương. Nhưng đồng nghiệp lại nghe nói sau khi từ chức Jong Jin đã bán nhà ở đây rồi định cư tại nơi khác. Nhưng thực ra Jong Jin không định cư ở đâu cả, bởi vì anh mua một chiếc xe nhà ở di động. Suốt một năm qua anh đi du lịch khắp nơi, hôm nay anh lại quay về Seoul gặp mặt bạn cũ. Jong Jin cố ý chọn quán mì mà anh thường tới cùng Uju, hy vọng có thể vô tình gặp được cô. Nhưng mãi tới tận khi ăn xong cũng không thấy cô xuất hiện. Cơ mà anh không vì thế mà nản lòng. Anh bây giờ đã cởi mở hơn rất nhiều, đã có thể cười nhẹ cho qua đối với rất nhiều điều tiếc nuối trong cái hồng trần này. Bởi vì cuộc sống có nhiều thứ đáng để trân trọng hơn, nhiều cảnh sắc ở trên núi, cơn mưa nhỏ lúc chạng vạng. Tất cả đều là niềm vui trong cuộc sống. Ji-gu vẫn rất thích người anh Jong Jin này nên vẫn thường liên lạc với anh. Hye Seong cũng dần thông suốt, nếu ngay cả mẹ cũng không ghét Jong Jin mà còn chịu gửi panchan cho anh. Vậy thì Uju cũng không cần thiết phải có gánh nặng gì nữa, suy cho cùng quan hệ của hai người cũng không đến mức làm quá dữ vậy. Hiện giờ chỉ còn một mình Uju vẫn còn mông lung như trò đùa, lòng cô rối bời. Có lẽ chỉ cần gặp được Jong Jin thì tất cả mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp. Ji-gu nghe ngóng được rằng Jong Jin đang ở Seoul nên quyết định giúp chị gái có được hạnh phúc. Hôm sau cậu có buổi biểu diễn trên cầu nên đã mời Jong Jin và Uju cùng tới xem. Ji-gu nói với Uju rằng tỷ lệ Jong Jin xuất hiện là 50-50, dù kết quả thế nào thì cô cũng nhất định phải tới đây. Vào ngày biểu diễn, Jong Jin tới nơi biểu diễn trước thấy Ji-gu vẫn chưa lên sân khấu thì anh quay người rời đi. Không lâu sau đến lượt Ji-gu biểu diễn, Uju cũng đã tới nơi đứng bên dưới nghe tiếng hát của em trai.
Lúc này Dong Jin tay cầm hoa tươi quay trở lại, hai người đứng giữa biển người nhưng đôi mắt luôn đắm chìm vào nhau như chỉ có mỗi họ. Vào giây phút nào đó lại ăn ý quay đầu sang nhìn thấy nhau. Sau khi nhìn nhau hồi lâu hai người đều bật cười. Có lẽ sau cùng hạnh phúc đã chào đón hai con người có số phận bất hạnh đó, thời gian rồi sẽ chữa lành tất cả. Có người đến có người đi rồi cũng có người sẽ ở lại vì bạn. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.